Anh ơi, ráng lên nào, nhanh lên. Dùng sức đi mà, mau dùng sức đi. Sắp được rồi, có cảm giác rồi. Cuối cùng cũng ra rồi. Tốt quá rồi, anh tôi cuối cùng cũng đi được rồi. Anh tôi cuối cùng cũng đi được rồi, tốt quá, anh tôi đi được rồi. Anh tôi đi được rồi. Một tuần trước, ông trời đã ném tôi đến thời loạn lạc chiến quốc này. Trong thời loạn thế dân chúng lầm than, thiên tai dồn dập đất đai khô cằn, sông ngòi cạn kiệt. Ngôi làng này cũng khốn đốn vô cùng, suốt mấy ngày qua chỉ có thể ăn vỏ cây rễ cỏ lót dạ, khiến cho đường ruột không yên nhiều ngày không thể thông suốt. Đã vậy còn xuyên không thành một thường dân thấp kém. Đúng là nghìn dặm điêu tàn, dân đen phiêu bạt khắp nẻo đường. Anh ơi, anh ơi, anh ơi. Anh đang lo lắng về nợ nần trong nhà sao? Chà, để giúp nguyên thân được nở mày nở mặt đã vay tiền cho anh ta, ăn học để lại một đống nợ nần. Giờ chỉ còn vài ngày nữa là phải trả nợ rồi. Cảnh à? Sao con vẫn còn ở đây thế này? Mau về nhà đi. Chị của con đã bán mình rồi. Cái gì? Cha, mẹ, chỗ lương thực này đủ cho cả nhà mình ăn trong nhiều ngày rồi. Ta thấy con bé này đúng là một mỹ nhân tương lai lại còn biết chữ nữa. Thưởng thêm, cho các ngươi ít tiền này. Đừng có mà không biết điều. Nhà họ Cao chúng ta dù sao trước đây cũng là danh gia vọng tộc. Cả đời trong sạch, dù cả nhà có chết đói cũng tuyệt đối không. Cha, con muốn được sống. Con bị bán đi làm nô tỳ, sẽ có cái ăn cái mặc không chết được đâu. Cha mẹ cứ yên tâm đi. Huống hồ đệ đệ còn chăm chỉ học hành tương lai, nhất định sẽ được nở mày nở mặt. Văn tự bản thân đã ký đồng ý hay không không còn do các ngươi quyết định nữa đâu. Đi thôi. Nguyệt Nhi. Ta không đồng ý. Chị ơi! Cảnh Nhi. Đồ không biết điều. Đánh cho ta. Đánh chết nó đi. Em trai, Đừng đánh nữa. Xin đừng đánh nữa. Đánh chết nó đi. Cái thứ không biết điều. Vị đại nhân này, xin ngài hãy giơ cao đánh khẽ. Đừng đánh nữa mà. Xin ngài. Đừng đánh em trai tôi, cầu xin ngài đấy. đừng đánh em trai tôi, xin ngài đấy. Đi. Đi. Cảnh nhỉ? Chị ơi! Chị ơi. Chị ơi, Chị ơi, em gái, sau này con phải nghe lời cha mẹ, nhớ chưa hả? Em trai, em là người có tố chất học hành. Sau này em nhất định phải chăm chỉ học tập, tuyệt đối đừng làm lỡ dở tiền đồ. Tương lai nhất định sẽ công thành danh toại. Cha, Mẹ. con gái đi đây. Hai người hãy bảo trọng nhé. Đi thôi nào. Đi mà. Đi thôi. chị, Nguyệt Nhi. Nguyệt Nhi, chỉ. chị ơi. Chị ơi. Chị ơi, đừng đi. Đây là nỗi lòng của chị con. Từ ngày mai, con phải nỗ lực học hành gấp bội. Nếu được phu tử để mắt tới, thi đỗ rồi. Tuyệt đối đừng quên con bé. Cha ơi, tối nay có được ăn bánh kê không cha? Cao Dương!
Đến lúc trả nợ rồi. Trương đại nhân, chẳng phải vẫn còn 3 ngày nữa mới đến hạn sao? Ta có nói thế à? Ồ. Đây chẳng phải là có tiền lương để trả sao? Đi mang nó qua đây. Là không được đâu mà. Đây là lương thực mấy ngày của nhà tôi. Không có nó chúng tôi sống sao đây? Ta mặc kệ các người sống chết ra sao. Cha ơi, Cha nó kìa. Không thể lấy đi được. Các người khinh người quá đáng. Cảnh Nhi, Thằng ranh. Chỉ bằng các người mà cũng muốn động thủ sao? Chỗ này tính là 3 phần nợ của các người. 3 ngày sau phải trả hết số tiền lương còn lại. Nếu không, sẽ bán sạch các người vào lầu xanh. Làm nô tỳ, đi thôi. Xuyên không tới đây cũng đã vài ngày rồi. Nếu cứ mãi không làm nên trò trống gì, thì chỉ có con đường chết. Mình tuyệt đối không thể ngồi chờ chết được nữa. Quanh đây 10 dặm đến ngọn cỏ cũng chẳng đào được 3 ngày nữa lấy gì mà trả nợ đây. Đi làm muối. Không được, chuyện này căn bản là không thể. Dù dân thường đã nộp thuế muối là có thể làm muối, nhưng mà nếu không có quan phủ chống lưng, việc làm muối bán muối là điều hoàn toàn không thể. anh ơi, xem con thỏ em vẽ này. Có cách rồi. Anh sao thế? À không có gì. Anh chỉ vừa nghĩ ra một cách để kiếm được tiền bạc lương thực thôi. Hả? Nhưng chẳng phải cha bảo anh chỉ biết ăn hại thôi sao? Ai nói thế? Anh vào thành một chuyến đã nhớ thưa với cha mẹ một tiếng nhá. Đi mau đi. Cuối thời, chiến quốc, các văn nhân nhã sĩ rất được trọng vọng, nhất là các bậc đại nho đều là thượng khách của các nước, người được phong làm đại phu không hề ít. Có lẽ mình có thể dựa vào kiến thức văn học kiếp trước để đổi lấy chút tiền lương ứng phó lúc này. Đến đây, đi ngang qua đừng nên bỏ lỡ nhé. Một túi gạo đổi một bài thơ. Có muốn xem thử không? Này, có muốn xem không? Rẻ lắm đấy, chỉ cần một túi gạo thôi. Cút sang một bên. Xem trước, đã đợi khi nào hài lòng rồi thưởng cho tiểu nhân vài đồng cũng được. Đi chỗ khác đi, hạng thứ dân như ngươi mà cũng biết chữ sao. Đừng có nực cười thế chứ. Thứ dân thì sao chứ? Khổng Tử nói, giáo dục không phân biệt đối xử. Ngươi là ai? Này ngươi, làm gì mà kiêu ngạo thế không biết? Ai quy định thứ dân không được biết chữ? Coi thường ai vậy chứ? Ai bảo kẻ xuyên không biết ngâm thơ là có thể thành đại tài? Mình sắp không có cơm mà ăn rồi đây. Cho tôi vào đi. Đi. Ngươi coi đây là nơi nào? Xin ông đấy, đi mau. Đây không phải nơi ngươi có thể đến. Thánh địa nho ra ta tự nhiên không dám mạo phạm. Ta chỉ muốn cầu học có gì là sai chứ. cầu học sao? Ha ha ha. Hạng như ngươi mà cũng đòi cầu học. Hàng như ta tại sao không thể cầu học? Đã muốn cầu học thì trước tiên hãy nói họ của ngươi đi. Họ sao? Tại hạ chỉ là một kẻ thứ dân, không có họ. Thứ dân mà đòi cầu học. Nho ra không nhận thứ dân. Đi mau đi. Thứ dân mà còn muốn cầu học đừng mơ nữa. Thật là quá đáng, không thể nhịn nổi nữa. Đi mau. Ta nghe nói nho gia không nhận thứ dân, đệ tử của Tiền Hiền. Khổng phu tử đa số đều xuất thân bần hàn. Vậy mà giờ mới qua bao lâu đã có kẻ quên mất mình là ai rồi sao? Ngươi muốn đòi lại công bằng cho hắn sao? Phải biết rằng đệ tử của Khổng Tử ít nhất cũng có họ tên. Không có họ tên thì đã sao? Khổng Tử nói, thứ giáo vô loại. Chẳng lẽ chư vị đã quên lời dạy của Thánh Hiền rồi sao? Cái này, kinh dịch có câu thiên tôn địa ti, càn khôn định hị, y cao dĩ trần, quý tiện vị hị. Lời này không sai. Thiên nhân ứng đối thiên địa tự nhiên vạn vật thế gian đẳng cấp quý tiện và danh phận đều có thứ tự khác biệt. Nhưng trong kinh dịch còn có câu thiên hành kiện quân tử dĩ tự cường bất tức, địa thế khôn, quân tử di hậu đức tại vật. Đây chẳng phải ý nói thường dân cũng có thể thông qua nỗ lực mà trở thành quân tử sao? Nho học vốn dĩ nên bao dung cho thứ dân cầu học chứ. Ngươi là một kẻ thứ dân mà cũng dám tự xưng quân tử sao? Ta nghe nói là
Quân tử thành nhân chi mỹ, bất thành nhân chi ác, kẻ tiểu nhân thì ngược lại. Đa tạ tiên sinh đã đòi lại công bằng. Ấy không sao đâu, ta cũng đang có ý định cầu học. Nếu có thể vào được nho viện chắc chắn sẽ có tiền bạc lương thực ban thưởng. Có thể tạm thời giải quyết nỗi lo cấp bách trong nhà. Vậy tại sao ngươi lại muốn cầu học? Dĩ nhiên là vì ham vui rồi, hi hi. Ham vui sao? Học vấn của Thánh Hiền mà ngươi lại dám nói là ham vui? Khổng Tử nói, chi chi giả, bất như hiếu chi giả, bất như lạc chi giả. Đây chính là lời dạy của Thánh Hiền. Ta học vì thấy vui có gì không được chứ? Ngươi rốt cuộc là ai? Tại hạ là một kẻ thứ dân, tên là Cảnh. Đến đây để cầu học. Thưa thầy, không xong rồi thưa thầy. Hấp tấp vội vàng, còn ra thể thống gì nữa. Lễ nghĩa học ngày thường đâu hết rồi. Bẩm, thầy, ngoài cửa có một học tử vốn muốn đến cầu học, nhưng bị người gác cổng nhạo báng thân phận thấp kém, giờ đang tranh luận với nhau ở cửa. Hôm nay ai gác cổng phạt chép lễ ký 10 lần, lát nữa dẫn thiếu niên đó vào đây. Thưa thầy, đám đệ tử đều không tranh luận lại cậu ta. Đều không cãi lại được thiếu niên đó. Thiếu niên đó bao nhiêu tuổi? Tầm chừng 18-19 tuổi. Đi xem với ta nào. Cùng đi. Cũng tốt. Đã có thể tranh thắng nhiều đệ tử như vậy, Châu Song cũng muốn kiến thức một chút. Học vấn Thánh Hiền không phải thứ dân có thể học. Mạnh Tử nói, dân vi quý xã tắc thứ chi, quân vi khinh. Vì sao thứ dân lại không được học chứ? Dân là dân của thiên hạ, chứ không phải mình ngươi. Hôm nay một người dân như tôi đến đây, các người nói là hèn kém. Ngày mai 10 người dân đến đây, các người vẫn nói là hèn kém. Hàng trăm hàng ngàn người dân đến đây, vẫn cứ là hèn kém. Trong lòng các người liệu có người dân nào không hèn kém không? Ngươi cho dù có học thành tài thì cuối cùng cũng sa vào vũng bùn thôi. Học thì có ích gì chứ? Huân Phát Tích từ ruộng đồng, Phó Thuê được cử lên từ giữa những thợ nề, Giao Cách được tiến cử từ nghề bán cá muối, Quản Di Ngô được tiến cử từ chốn lao tù, Tôn Thúc Ngao được tiến cử từ nơi biển cả, Bách Lý Hề được tiến cử từ chốn chợ búa. Quốc gia có đạo mà nghèo và hèn, ấy là điều sỉ nhục. Hay. Châu Phu Tử. Nhị sư công. Châu Phu Tử là đại nho của nho viện, ông ấy đến rồi, nhất định sẽ cho tên thứ dân này biết tai hử. Đứa trẻ này một mình đấu khẩu với đám nho sinh mà lại có thái độ ung dung thế này. Thật sự là thứ dân sao? Là ngươi muốn cầu học bái sư sao? Người làm thầy là để truyền đạo, dạy nghề, giải đáp thắc mắc. Tôi có điều thắc mắc, nếu ông không thể giải đáp thì sao làm thầy của tôi được chứ? Ngươi tuổi còn nhỏ, có gì thắc mắc chứ? Người ta sinh ra, đâu phải ai cũng biết hết mọi chuyện, ai mà không có lúc thắc mắc. Có thắc mắc mà không theo thầy học, thì những điều thắc mắc đó mãi mãi chẳng thể giải đáp được. Ngươi có điều gì thắc mắc? Cứ hỏi đi. Người này uy nghiêm mà nho nhã, thân phận chắc chắn không đơn giản. Một hỏi tôi là ai, hai hỏi từ đâu đến ba hỏi tôi muốn đi về đâu. Nhóc con câu hỏi này mà cũng phải hỏi người khác sao? Chính ngươi không biết bản thân mình là ai sao? Không phải ngươi nói mình tên Cảnh sao? Tôi có thể tên là Cảnh, ông cũng có thể tên là Cảnh. Ai cũng có thể tên là Cảnh. Vậy xin hỏi Cảnh rốt cuộc là ai? Tiên sinh có thể trả lời không? 3 câu hỏi này của ngươi, ta không trả lời được. Cái gì? 3 câu hỏi này của cậu, tôi không trả lời được. Tần phu tử đến. Này tiểu hữu, để lão phu trả lời thì sao nhỉ? Bái kiến Tần phu tử. Không ngờ lại kinh động đến Tần phu tử. Ngài ấy là đại phu được đích thân quân vương nước Tề sắc phong, là tiền bối của Châu phu tử, một đại nho chắc chắn sẽ lưu danh sử sách. Bái kiến Tần phu tử. Ngay cả Tần đại phu cũng đến rồi. Ở thời chiến quốc mà đắc tội với đại phu không phải là chuyện tốt lành gì nhất là với thường dân.
Thời chiến quốc hình phạt không áp dụng với đại phu, lễ nghi không áp dụng với thứ dân. Nếu thường dân dám mạo phạm sĩ đại phu, hai người bên cạnh họ đều sẽ không có kết cục tốt đẹp. Mình nên khiêm tốn một chút thì hơn. Lão Phu sẽ thử giải đáp thắc mắc của cậu. Ta là ta đến từ cõi sống, đi về cõi chết, có thể giải đáp được không? Đa tạ tiên sinh giải đáp. Xem ra cậu không hài lòng với câu trả lời này rồi. Thú thật Lão Phu cũng không hài lòng. Chỉ là miễn cưỡng trả lời thôi. Nếu cậu có câu trả lời hay hơn, đừng ngại nói ra cho Lão Phu nghe thử. Ôi, kẻ hèn này làm sao có câu trả lời được? Câu trả lời của tiên sinh là đủ rồi ạ. Đã vậy, thì Lão Phu hỏi cậu một câu. Tiên sinh xin cứ hỏi. Cậu thấy nhân tính là thiện hay ác? Tần phu tử đang thử thách mình đây. Mà Nho gia có 8 phái lớn, một phái đã thất truyền. Phái của tần phu tử cho rằng nhân chi sơ tính bản ác. Nếu mình trả lời là tính bản ác có lẽ sẽ được bái. Tần phu tử làm thầy dựa hơi đựng người quyền thế. Nhưng mà... Sao thế? Câu hỏi này khó trả lời lắm sao? Y thành tâm chính, y thành tâm chính, y thành tâm chính. Thưa tiên sinh, con cho rằng nhân tính không thiện cũng không ác, nhưng lòng người lại có lương tri. Lương tri? Chẳng phải xuất phát từ chương tận tâm của Mạnh Tử sao? Cái mà người ta không học mà làm được là lương năng. Cái mà không cần suy nghĩ mà biết được là lương tri. Chính xác. Không thiện không ác là cái thể của tâm, có thiện có ác là cái động của ý biết thiện, biết ác là lương tri, làm thiện trừ ác là kết vật. Nói chi tiết hơn. Tính là bản thể của tâm. Trời là căn nguyên của tính, chủ thể của thân, chính là tâm, cái phát ra từ tâm chính là ý. Bản thể của ý chính là chi. Nơi ý hướng đến chính là vật. Bản tâm không thiện ác, cái gọi là thiện ác chẳng qua là ý đang động. Ai ai cũng có lương tri, dùng lương tri để phân biệt thiện ác. Cách vật chính là cách tâm loại bỏ ý ác. Thấu hiểu lòng mình đạt đến lương tri, chi hành hợp nhất. Tuy có ý vị của đạo gia, nhưng lại nói hết được chân ý của Nho gia. Lão Phu muốn nhận cậu làm đệ tử chân truyền, cậu có đồng ý không? Anh? Cái gì? Chuyện này. Đệ tử chân truyền duy nhất của Tần Phu Tử đã vào triều làm quan rồi. Cứ ngỡ sẽ không còn ai có thể khiến Tần Phu Tử nhận làm đệ tử chân truyền nữa. Không ngờ lại có người thứ hai. Tiền đồ của tiểu tử này chắc chắn là không thể đong đếm được. Đúng vậy. Đồ nhi bái kiến sư phụ. Dòng tộc của Tiểu Sư huynh Cao Cảnh vốn là hậu duệ danh tướng nước Tề do Cao Dương, phạm phải lễ pháp nên bị tước binh quyền, bị giáng làm thường dân. Cao Dương vì muốn tìm một lối thoát cho Tiểu Sư huynh đã đi khắp nơi cầu học và vay nợ chỉ để nuôi Tiểu Sư huynh ăn học. Cũng vì thế mà nợ nần chồng chất, cuộc sống vô cùng thanh bẩn. Ôi, tình yêu của cha mẹ thật là tính kế sâu xa, dù là dân đen. Vẫn gánh nợ để dạy bảo, nguyện cho con lấy học vấn để lập thân. Hèn gì huynh ấy lại có học vấn như vậy là nhờ có một người cha tốt. Nhưng mà Cao gia do phạm phải lễ pháp mà bị giáng làm thường dân. Dân gian đồn rằng Cao gia là bị người ta bày kế hãm hại. Chuyện của quý tộc chớ có nói bừa. Hàn Tử Phạm, Lý Chi, tiểu sư huynh của các con mới, vào nho viện mỗi người các con hãy mang một phần quà chúc mừng gửi đến nhà huynh ấy. Vâng. Đợi anh con về rồi hãy ăn. Con biết rồi. Thằng bé này rốt cuộc đi đâu rồi? Trời sắp tối rồi mà vẫn chưa về. Con về rồi đây. Cái thằng ranh này cuối cùng cũng chịu về rồi. Anh ơi, em sắp đói lả rồi đây. Được rồi, mau ăn cơm thôi. Mẹ, tối nay nhà mình chỉ ăn cái này thôi sao? Cái thằng ranh này, con còn kén chọn nữa à? Nếu không phải tại con đọc sách 10 năm mà chẳng có chút công danh nào, nhà mình có đến mức sa sút như thế này không? Thôi được rồi, đừng mắng con nữa. Mộc.
Cha mẹ ngày thường cha mẹ làm lụng vất vả, nên ăn nhiều một chút. Con người nhỏ không ăn hết nhiều thế này đâu. Ôi dào cha với mẹ con đều không thấy đói. Các con đang tuổi ăn tuổi lớn, ăn nhiều vào nhé. Cha mẹ, hai người cứ yên tâm ăn đi. Chẳng bao lâu nữa đâu nhà mình sẽ không còn lo cái ăn cái mặc nữa. Sao con sắp làm quan rồi à? Đợi 3 ngày sau cha mẹ sẽ rõ. Chẳng bao lâu nữa con có thể chuộc chị về rồi. Cảnh Nhi, trời tối rồi, ăn xong thì nghỉ ngơi sớm đi. Cao Dương. Cút ra đây cho lão tử. Ai thế? Cao Dương. Trương đại nhân. Cao Dương, tiền lương nợ ta đến lúc phải trả rồi chứ. Trương đại nhân, chẳng phải đã hẹn 3 ngày sau trả sao? Hiện tại trong tay tôi không có tiền lương mà. 3 ngày đi chết đi. Cha. Cha nó ơi, ông không sao chứ? Có chuyện gì vậy? Đây là... Lại là tên Trương Hổ đó đến đòi nợ à? Chẳng phải nói 3 ngày sau mới đến sao? Thế mà mới trôi qua có nửa ngày. Tên Trương Hổ này bên ngoài cũng nợ nần chồng chất. Chắc là sợ mình không trả nổi, nên mới tìm đến nhà Cao Dương. Xem ra ngay cả đứa con gái út này cũng sắp bị bán đi rồi. Tên Trương Hổ này mấy vụ mua bán này làm không ít đâu. Bọn họ ấy là đáng đời lắm. Chỉ để nuôi một tên đại lang ăn học mà nợ nần bao nhiêu là tiền. Theo tôi thấy, bọn họ không nên mơ mộng. Hão Huyền cứ lo, mà cày cấy, chẳng phải tốt hơn sao? Như thằng Cương nhà tôi thông minh, thế này tôi còn chẳng nỡ cho nó đi học nữa là. Hơn nữa cái thằng Cảnh đó học bao nhiêu năm rồi. Cũng chẳng thấy có tiền đâu gì. Đúng thế. Cao Dương, ta đã cho ngươi đủ thời gian rồi. Nhưng một cọng cỏ, một đồng tiền ta cũng chẳng thấy đâu. Nhưng chúng ta đã hẹn là 3 ngày sau mới trả mà. Thì đã sao nào? Số tiền này vốn dĩ là ngươi nợ Hổ gia ta. Bảo ngươi trả nợ thì phải trả. Tôi không có tiền lương. Không có tiền thì dễ thôi. Chẳng phải ngươi còn đứa con gái út sao? Trương Hổ, đây chính là con bé mà ngươi nói đó sao? Trông cũng trắng trẻo xinh xắn đấy. Bán vào phủ chắc chắn là được giá lắm. Đại nhân, trò đùa này không đùa được đâu ạ. Cút, ai rảnh mà đùa với ngươi. Đây chính là Vương đại nhân. Ông ấy muốn mua con gái ngươi. Ta ấy còn tìm sẵn người mua cho ngươi rồi. Nhớ là sau khi giao dịch thành công phải chia cho ta 1/10 hoa hồng đấy. Ha. Kìa, đợi đã. Hổ ra, các ngươi không được mang em gái tôi đi. Mọi người, nếu có nhìn trúng món đồ nào trong nhà, cho dù là căn nhà tranh này, các người cứ việc lấy đi. Căn nhà tranh này á. Kìa Trương Hổ, đừng quên lão gia nhà ta nói chỉ đích danh là đứa bé gái này đấy. Căn nhà nát này thì đáng bao nhiêu tiền chứ? Theo ta thấy, căn nhà này ta lấy mà đứa bé gái ta cũng lấy luôn. Căn nhà tranh này có lẽ không đáng bao nhiêu tiền. Đợi ngày ta đề tên bảng vàng chắc chắn sẽ trả lại hết số nợ còn lại không thiếu một xu. Người điên rồi sao còn đòi đề tên bảng vàng nữa. Này, nếu mất căn nhà tranh này tối nay ngươi phải ngủ ngoài đồng hoang đấy. Theo ta thấy làm người ấy mà phải thực tế một chút. Đừng suốt ngày mơ tưởng những thứ hão huyền. Cứ lo mà cày cấy đi. Không mệt như ngươi nghĩ đâu. Lũ dân quê các ngươi trí chim sẻ sao, hiểu được trí đại bàng. Trí chim sẻ sao, hiểu được trí đại bàng. Ca, nhà tranh cho họ, rồi sau này cha mẹ ở đâu? Hay là cứ để muội đi với họ? Đúng vậy. Trí chim sẻ sao hiểu được trí đại bàng. Ồ ra, căn nhà tranh này các người có thể lấy, nhưng không được mang con gái ta đi. Đợi ca nó thành tài, nhất định sẽ trả nợ cho các người. Bọn các người cũng xứng sao đánh cho ta, cướp người về đây cho ta. Đừng đánh nữa. Cảnh Nhi, đừng đánh nữa. Cảnh Nhi, đừng đánh cha và ca muội đồng ý bán mình cho các người, chỉ cần mang muội đi là được. Đừng đánh nữa. Mỹ nhân nhỏ ở trong căn nhà tranh rách nát này vừa lạnh vừa đói. Để ta tìm cho cô một nhà tử tế, làm nhà hoàn sưởi giường cho quý tộc lúc đó. Cô tha hồ hưởng phúc. Ha. Mẹ, con sẽ đi với họ. Bảo họ đừng đánh cha và ca nữa. Cầu xin các người đi ra, ngoan ngoãn chút đi. Dừng tay.
Chật vẫn còn thở cơ đấy. Trương đại nhân, con gái tôi còn nhỏ, không biết chữ chẳng đáng bao nhiêu tiền đâu. Cầu xin ngài tha cho nó đi. Tha cho nó vậy nợ ngươi thiếu ta ai trả đây? Rõ ràng là các người thất hứa trước. Lúc trước đã hẹn là 3 ngày sau, giờ còn chưa đầy nửa ngày. Còn có lý lẽ gì không? Mọi người nói xem có đúng không? Thằng danh ngươi muốn tìm người cứu viện đã hỏi qua ta chưa? Ngươi hỏi bọn họ xem ai dám đắc tội Trương Hổ ta. Ngươi dám không hay là ngươi có dám không? Ôi dào hổ ra, bọn họ tự làm tự chịu, chúng tôi sẽ không vì bọn họ mà đắc tội ngài đâu. Các người, Đạo đức suy đổi. Lòng ngươi lạnh lẽo. Các ngươi không mang muội muội đi được đâu. Thằng ranh, ngươi ngông cuồng lắm, vậy ta sẽ cho ngươi biết cái giá của sự ngông cuồng. Cảnh Nhi, Quỳ xuống. Loại như ngươi mà cũng muốn đỗ đạt bảng vàng sao? Cảnh Nhi, Tránh ra. Kẻ phàm phu tục tử. Làm sao hiểu được chí lớn của chim hồng học? Chí lớn của chim hồng hộc. Ha ha ha. Ngày sau ta nhất định sẽ thành đại sự. Nhất định thành đại sự. Cảnh Nhi, Tên nhãi ranh. Bây giờ ngươi đã nhận rõ mình là ai chưa? Ta là chim hồng hộc. Miệng còn cứng lắm. Nói xem ngươi là ai. đại nhân xin ngài đại lượng khoan hồng. Con trai tôi tuổi còn nhỏ, không hiểu lễ nghĩa. Cầu xin đại nhân, tha cho nó đi. Đại nhân, cầu xin ngài đấy. Xin ngài đừng chấp nhặt với đứa trẻ. Đồ xấu xa, buông anh trai ra. đại nhân, đừng đánh nữa. Đừng đánh nữa. Đánh nữa là chết người đấy. Ha ha ha. Muốn ta thả nó ra cũng được thôi. Lại đây, chui qua háng ta. Thì ta sẽ cân nhắc đôi chút. Ha ha ha. Cha, đừng chui, đừng nghe lời lão già đó. Không chui. Đánh gãy ngón tay của tên nhãi ranh này cho ta. Còn không chui, thì sẽ đến cánh tay rồi đến cái chân. Tôi chui. Tôi chui. Cha. Chui. Nhanh lên chút đi. Ha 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 ha. Cha. Ha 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 ha. Ôi xem kìa, thật là. Thế nào, bây giờ ngươi đã nhận rõ mình là ai chưa? Lại đây chui tiếp đi. Khoan đã. Tôi nói. Tôi là con trai của thứ dân. Tôi là thứ dân. Là kẻ thất phu. Ha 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 ha. À tốt lắm. Biết thân biết phận là tốt. Trương Hổ, nếu như để ta sống sót bước ra khỏi cổng viện này nhất định sẽ khiến ngươi phải trả cái giá gấp ngàn lần. Thời gian không còn sớm nữa. Mang con bé này đi. Chúng ta đi. Ha ha ha. Đừng chạm vào em gái ta. Tên nhãi ranh này vẫn chưa phục sao? Đánh cho đến khi nó tâm phục khẩu phục mới thôi. Mấy người này là ai vậy nhỉ? Trận thế lớn thế này. Ăn mặc không tầm thường, thân phận chắc chắn không đơn giản. Nhìn qua là biết bậc quyền quý rồi. Thấy thượng sĩ sao không hành lễ? Tham kiến thượng sĩ. Miễn lễ đi, mau đứng dậy đi. Tại hạ là hàn tử phàm của nho viện, cho hỏi Cảnh ở phòng nào. Cảnh hắn. Tại hạ bái kiến Hàn công, Lý công không biết hai vị đến đây là có chuyện gì vậy? Chúng tôi đến tìm Cảnh. Không biết cậu ấy ở phòng nào.
Cao Cảnh. Sao ông ta đột nhiên lại hỏi về Cao Cảnh? Chẳng lẽ tên ranh con này có quan hệ với Nho Viện sao? Hàn Phàm, tôi ở đây. Sao các người lại tụ tập ở đây? Cái này, không thể nào tên ranh con Cao Cảnh này sao có thể dính dáng đến Nho Viện được. Tại hạ là người của Trang Điền Ngọc Sơn, một trưởng quầy dưới trướng Khương Công, đã ngưỡng mộ đại danh hai vị từ lâu. Không biết có thể nể mặt cùng đi uống chén trà không? Lý Công, không được đâu. Tránh ra. Con nhỏ này, gương dám cắn ta, ngươi chán sống rồi. Thả họ ra. Các người dám đối với một đứa trẻ ra tay tàn nhẫn như vậy sao? Thật là không biết liêm sỉ. Hề, Hàn tiên sinh bớt giận. Là do kẻ tiểu nhân này nợ tiền nợ gạo của tôi không chịu trả, nên tôi mới ra tay dạy dỗ một chút. Đúng. Vốn dĩ là chúng tôi muốn mua lại đứa bé gái này. Ai ngờ hắn đột nhiên lật lọng còn thừa cơ đánh chúng tôi nữa chứ. Nói bậy bạ, rõ ràng không hề có chuyện đó, là các người đổi trắng thay đen. Là các người không giữ chữ tín ép mua ép bán. Câm miệng, thiếu nợ trả tiền là lẽ đương nhiên. Hàn tiên sinh không tin ngài cứ hỏi đám dân làng này xem. Đúng, là nhà họ, Cảnh nợ tiền không trả lại còn ra tay đánh người. Hổ gia và Sở gia cũng là bất đắc dĩ thôi. Đám người các ngươi lũ nịnh hót hèn nhát, chẳng lẽ lại định ngó lơ sự thật sao? Tôi cũng là vì nghĩ cho các ngươi thôi. Chỉ vì việc học hành mà đến cái nhà cũng chẳng còn sau này các ngươi định ở đâu. Đúng vậy đó. Rõ ràng mang thân phận nông dân mà cứ mơ tưởng làm quan. Hừ. Ai đúng ai sai? Các người thực sự coi ta là kẻ mù sao? Ôi Lý tiên sinh à, những gì chúng tôi nói đều là sự thật, cả đều là sự thật mà. Cảnh là đệ tử chân truyền của Tần phu tử, sư phụ tôi là tiểu sư huynh của tôi, sao có thể phạm phải sai lầm này? Ngươi nói cái gì? Hắn là đệ tử chân truyền của Tần phu tử. Mạo phạm đệ tử chân truyền của phu tử đáng bị xử tội chết. Tiểu sư huynh đệ không sao chứ? Cha, tiểu ngôn mẹ, mọi người không sao chứ? Không sao. Chúng ta không sao. Còn con thì sao? Có đau không? Con không sao. Cảnh xin tạ ơn hai vị. Là do chúng ta đến muộn. Tên nhãi này dám mạo phạm tiểu sư huynh. Lý công à, ngài nghe tôi giải thích đã. Đây là nhà Cao Cảnh nợ nần từ trước. Tôi cũng là bất đắc dĩ thôi. Hơn nữa tôi cũng không định giết người mà. Có kiếp ngươi, có biết không, mạo phạm đại phu hoặc người thân cận sẽ bị xử theo luật nước. Tề huống hồ, Cảnh tiểu sư huynh lại là truyền nhân đích thân của Tần phu tử. Hắn thật sự là truyền nhân của Tần phu tử sao? Tôi cái này đúng là hắn, là lỗi của hắn, là hắn muốn mua con bé nhà nó. Đúng, không đúng, được lắm, Trương Hổ. Ta tốt bụng giúp ngươi nhận con bé này, trả nợ thay ngươi, ngươi lại dám vu khống ta, ta liều mạng với ngươi. Đủ rồi. Đám người này sỉ nhục quý nhân trước, đưa bọn chúng đi, giao cho huyện thừa xử lý không? Cao huynh à, xin hãy cầu tình giúp tiểu nhân với. Nếu tôi bị giao cho huyện thừa, đời tôi coi như xong. Lúc ngươi ức hiếp gia đình ta, có bao giờ nghĩ đến kết cục hôm nay không? Mang đi. Đi nhanh lên. Tiểu sư huynh, loại ác ôn này cần phải nghiêm trị theo pháp luật. Nếu không, sau này chắc chắn sẽ tái phạm. Ta nhất định sẽ bảo huyện thừa khiến chúng phải trả giá. Cảnh xin tạ ơn Lý công. Con trai, con thật sự đã vào Nho viện rồi sao? Cả Hàn công và Lý công đều đang đứng trước mặt đây rồi. Chuyện này làm sao giả được? Ha. Tốt
Tốt quá. Cha biết ngay mà. Cha biết ngay mà. Con sẽ làm nên nghiệp lớn, cũng không uổng công bao năm qua cha khổ cực dạy dỗ. Không làm nhục 3 đời tổ tiên, 3 đời công tộc đấy. Ha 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 ha. Mang quà chúc mừng lên đây. Mau nhìn xem, nhiều quá chừng. Đây là một chút tấm lòng của chúng ta và phu tử, mong hãy nhận cho. Nhiều đồ ăn quá, đều cho chúng ta hết sao? Còn không mau tạ ơn hai vị. Tạ ơn hai vị. Cảnh xin tạ ơn hai vị và phu tử. Con nhất định không phụ kỳ vọng của mọi người. Ôi trời ơi, tiên sinh xin hãy tha cho chúng tôi. Tha cho chúng tôi đi tiên sinh. Thời loạn lạc ai cũng tự lo cho mình. Đây cũng chỉ là bản tính con người mà thôi. Mong chư vị sau này hãy tự biết liệu lấy mình. Đa tạ tiên sinh đã rộng lòng tha thứ. Cảm ơn tiên sinh. Cả ngày mệt mỏi rồi, thật sự không cùng ăn bữa cơm rồi mới đi sao? Thưa phu nhân, muộn chút nữa là đến giờ giới nghiêm nên phải vào thành sớm hơn. Đợi sau này có dịp, chúng con nhất định sẽ đích thân đến cửa nếm thử tay nghề của phu nhân. Không sao, không sao. Người đi học lấy việc học làm trọng. Nếu chưa học thành tài, thì đừng về gặp tôi. Cha mẹ, hai người yên tâm đi. Con nhất định không phụ sự kỳ vọng của hai người. Đợi khi con công thành danh toại cả nhà, chúng ta sẽ cùng vào phủ đệ hưởng phúc. Con. Mẹ, con biết mẹ muốn nói gì rồi. Yên tâm đi. Con nhất định sẽ đưa tỷ tỷ bình an trở về. Được. Có câu nói này của con mẹ cũng yên tâm rồi. Ca, Tiểu Ngôn có thể gặp tỷ tỷ chưa ạ? Đương nhiên rồi, muội sắp có thể đoàn tụ với tỷ tỷ rồi. Tốt quá rồi. Cha mẹ, vậy con xin phép đi trước. Cha mẹ hai người mau vào nhà đi. Bên ngoài lạnh lắm. Sau này nếu có ai đến tìm phiền phức, hai người hãy đi tìm. Huyện thừa ngài ấy có giao tình với thầy của con. Trương Hổ, có người chuộc ngươi rồi, ngươi có thể đi rồi. Cái gì? Vương quản gia. Vương quản gia, ông nhất định phải cứu tôi. Đồ ngu. Nghe nói là người của Nho viện đã hại ngươi ra nông nỗi này. Đúng vậy. Là Cao Cảnh của Nho viện. Cao Cảnh? Hắn ta dường như có một người chị đang ở trong phủ của chúng ta. Ý của ngài là? Xử lý thế nào tùy ngươi. Dám phá hỏng chuyện làm ăn của ta, cho dù là người của Nho viện cũng không được rõ. Ha ha ha. Cao Cảnh, lần này ngươi chết chắc rồi. Ây Hàn huynh, đây là chữ gì vậy? Đây là văn tự nước Tần, là chữ giáo. Hóa ra là vậy. Cả nhà, mấy ngày nay ta đã suy nghĩ về những điều con nói. Trong lòng ngộ ra được rất nhiều, nhưng thế nào là chi hành hợp nhất vẫn còn chút vướng mắc.
Sách đại học có câu như ố ác xú như hiếu, hảo sắc đó gọi là tự khiêm, ghét mùi hôi thối thích vẻ đẹp, trước hết phải biết. Tôi phải nhận thức được thế nào là mùi hôi, thế nào là vẻ đẹp, sau đó mới có sự chán ghét và hành động yêu thích, có biết mới có làm. Ghét mùi hôi, thích vẻ đẹp chính là chi hành hợp nhất. Ồ, hóa ra là vậy, hóa ra là vậy, ha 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 ha. Thưa thầy, mấy ngày nay toàn là thầy thỉnh giáo tiểu sư huynh, mà những gì tiểu sư huynh muốn học đều là do con dạy vậy, rốt cuộc là ai dạy ai đây? Tam nhân hành tất hữu ngã sư yên, ai dạy mà chẳng giống nhau. Vậy Cảnh à, con muốn học gì? Cái này, trước tiên học nhận mặt chữ, đã đợi biết hết chữ rồi mới học cái khác. Xuyên không đến đây bao lâu rồi mà con chỉ biết mỗi chữ nước Tề, những thứ khác đều không biết gì cả. Vẫn nên học nhiều thêm chút. Ha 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 ha. Lão Phu thông hiểu 33 loại văn tử. Con muốn học loại nào? Nho ra coi trọng bác ước, con học hết. Sách thượng thư con giảng vệ tinh nhất đấy. Con học cùng lúc 33 loại văn tử. Liệu có học xuể không? Học xuể à? Con còn trẻ, thời gian vẫn còn nhiều. Ha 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 ha. Bái kiến thầy và các vị sư huynh. Có chuyện gì vậy? Cảnh tiểu sư huynh nhờ đệ tử đi tìm tin tức của tỷ tỷ. Này đã có tin tức rồi. Mau nói đi. Nghe nói người đang ở trong phủ quận thủ. Là phủ quận thủ của Điền Thị. Có chuyện gì sao? Quận thủ chính là Điền Việt, là quốc thích của nước Tề hiện nay, muốn chuộc người từ tay ông ta. E rằng không dễ dàng như vậy. Vậy con cũng phải thử xem. Ta đi cùng con. Hai người cẩn thận nhé. Đứng lại. Đây là phủ quận thủ, người ngoài không phận sự miễn vào. Hai vị, tại hạ là Cảnh của Nho viện, có việc muốn gặp quận thủ. Có hịch văn không? Không có. Vậy thứ cho tại hạ không thể cho qua. Tại hạ đang có việc quan trọng, mong hãy vào bẩm báo giúp. Các ngươi vào đi. Chuyện này... Cứ vào trong rồi tính. Dừng bước. Nhóc con, lại gặp nhau rồi nhỉ? Trương Hổ, mau thả chị ta ra. Đệ, sao đệ lại đến đây? Con nhỏ này hư ngươi mà còn la hét nữa, tin là ta xé nát miệng ngươi không? Tên tiểu tử kia, ngươi dám? Tiểu sư huynh, bình tĩnh lại. Ngươi chính là đồ đệ chân truyền mới nhận của Tần phu tử sao? Là ta thì đã sao? Hừ, ngay cả Tần phu tử cũng không dám nói chuyện với ta như vậy. Ngươi là cái thớ gì chứ mà dám phá hỏng chuyện làm ăn của ta? Tiểu sư huynh, hắn là vương hàng thân tín của Điền quận thủ, ngày thường quản lý mọi việc lớn nhỏ trong phủ. Cấp dưới mà như thế này xem ra, Điền quận thủ kia cũng chẳng phải quân tử gì. Tên nho sinh kia, ngươi muốn chuộc con nhỏ này về cũng không phải là không được. Ngươi đưa 3.000 tiền thì ngươi có thể đưa con nhỏ này đi. 3.000 tiền sao? Một quan viên cấp trung hạ cũng phải mất 3-5 năm mới để giành được. Các người sư tử ngoạn như vậy khác gì hành vi của bọn thổ phỉ chứ? Không có tiền sao? Ái chà, ha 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 ha. Vậy thì con nhỏ này, đại gia đây sẽ được hưởng phúc rồi. Đừng động vào tỷ ấy. Tiền chúng ta sẽ trả. Đệ đừng có cố quá. 5 ngày sau, giao tiền ở tủ quán phía bắc thành quá hạn không đợi. Chuyện này không thể nào. Được. 5 ngày thì 5 ngày. Tỷ, 5 ngày sau, đệ nhất định sẽ đưa tỷ về nhà. Vương quản gia, hắn thật sự làm được sao? Đã đến lúc phải dập tắt nhuệ khí của đám nho sinh này rồi. Hừ hừ.
Tức chết ta rồi, Vương Hàng thật quá vô lễ, loại ác nhân này lại là quản sự của phủ, quận thủ, hừ. Tiểu sư huynh, sao huynh có thể bình tĩnh như vậy? 5 ngày 3.000 tiền, cho dù là bổng lộc 3 năm của huyện thừa, cũng không nhiều đến thế đâu. Có chuyện gì vậy? Phu tử, cuối cùng ngài cũng đến rồi. Tên Vương Hàng của điền phủ đó. Tức chết ta rồi, hắn vừa rồi đúng là sư tử ngoạm mồm, đòi chúng ta 3.000 tiền, chúng ta lấy đâu ra nhiều như vậy? Hắn rõ ràng là muốn làm khó chúng ta. Vậy bây giờ con đính thế nào? Con có cách. Con muốn mượn tiền sao? Hà gì? Đây là số tiền dự trữ cuối cùng của ta rồi. Từ nước Hàn đến đây, suốt chặng đường phiêu bạc, trên người cũng chẳng còn mấy đồng. Trên người ta cũng có một ít. Đã vậy thì, lão phu sẽ góp phần lớn. 2.000 tiền này, con cứ cầm lấy trước đi. Đây. Cảnh xin tạ ơn thầy và hai vị. Nhưng con không phải muốn mượn tiền. Con không mượn tiền ư? Con muốn mọi người đầu tư cho con, giúp con kinh doanh. Tiểu sư huynh, huynh muốn dùng tiền của chúng ta, thế thì chẳng phải là mượn sao? Không phải, con đưa ra cách làm. Mọi người góp vốn, sau khi thành công, đều sẽ được chia hoa hồng. Lại còn có thể tiền đẻ ra tiền, rồi lại đẻ ra tiền nữa, thấy sao? Ha ha ha, có tầm vóc, có chí khí, có tầm nhìn. Lão phu quả nhiên không nhìn lầm người mà. Ha ha ha. Chúng ta đương nhiên là tin tưởng con, chỉ là không biết con muốn kinh doanh mặt hàng gì. Mỏ muối ngoài thành này giá cả rất rẻ. Nếu chúng ta có thể mua lại nó, rồi chế thành muối bán cho bách tính, đó sẽ là một khoản thu nhập khổng lồ. Chư vị, đây quả là một vụ làm ăn lớn đấy. Tiểu sư huynh, Bách tính ấy mà sở dĩ không có muối tinh để ăn là vì muối biển quá đắt đỏ, nhất là ở vùng nội địa. Tính thêm cả chi phí, vận chuyển giá cả, cứ thay đổi lên từng tầng. Muối mỏ này giá thành rẻ trong đất liền, đâu đâu cũng thấy. Chỉ cần chúng ta đóng gói một chút, họ chắc chắn sẽ tranh nhau mua. Lúc đó đừng nói là 3.000 tiền, cho dù là vạn tiền, 10 vạn tiền cũng không thành vấn đề. Hơn nữa... Được rồi, im miệng. Sao vậy? tiểu sư huynh muối, mỏ ở Diêm Sơn này có độc ăn vào nhẹ thì tiêu chảy nôn mửa, nặng thì co giật mà chết. Chuyện hại dân như thế này, chúng ta tuyệt đối không được đụng vào. Còn tốt nhất nên cho ta một lời giải thích, nếu không sẽ phạt chép lễ ký 100 lần. Ôi trời, thầy đừng vội nóng giận. Cái độc của Diêm Sơn không phải do muối, mà là do tạp chất trong đá. Ý gì đây? Muối ăn phải sạch, cần loại bỏ tạp chất, giữ lấy tinh hoa. Con mang ra cho mọi người xem đây. Đây là muối mỏ sao? Chính xác. Loại muối này loại bỏ tạp chất như gột rửa bụi trần kết tinh, như hóa ngọc. Màu sắc không tì vết, chất lượng không chút sạn. Chất lượng này cao hơn hẳn muối biển đấy à? Nếu có được sự ủng hộ của thầy, đệ tử nhất định sẽ đưa loại muối này phổ biến ra khắp cả nước. Muối này thật sự không độc chứ? Mọi người có thể nếm thử mà. Nhìn lão phu làm gì? Các con nếm thử đi. Lấy chi? Ta là huynh trưởng, đệ nếm đi. Huynh trưởng là người đứng đầu, phải làm gương cho đệ đệ chứ. Làm gương cho đệ đệ thì nên chia sẻ nỗi lo với huynh trưởng mới, đúng đệ. Thôi được rồi, được rồi, được rồi. Hai đứa cùng nếm đi.
thế nào? Muối này. Không xong rồi, mau gọi thầy thuốc muối này có độc. Không. Muối này. Đúng là cực phẩm nhân gian. Thật sao? Ngàn lần thật ạ. Phu tử không tin thì thầy cũng nếm thử đi. Mời thầy. Loại muối này đúng là tuyệt phẩm. Vụ làm ăn này ta nhận. Tiểu sư huynh, còn cả bọn đệ nữa. Chào tiên sinh, chào tiên sinh. Xưởng muối này trước đây là một sân vườn bỏ trống đệ tử. Thấy giá cả hợp lý nên đã mua nó lại. Nơi này gần mỏ muối, chi phí vận chuyển và thời gian đều tiết kiệm được không ít. Ái chà, ta thật sự không ngờ còn lại có tài năng đến vậy. Thật khiến người ta phải kinh ngạc. Đã là một nho sinh uyên bác đa tài mới là chính đạo. Nghe thấy chưa, phải học hỏi cho tốt vào. Vâng, tài học của tiểu sư huynh. Chúng đệ tử vô cùng khâm phục. Mấy vị huyện thừa có quan hệ tốt với ta, họ có thể giúp con tiêu thụ muối. Nhưng còn giá cả, con đỉnh giá bao nhiêu? Các vị có kiến giải gì không? Theo ta thấy loại muối này như ngọc hóa màu không tì vết, chất không lẫn cát, vượt xa. Loại muối gọi là muối tinh trước đây gấp nhiều lần. Tất nhiên, phải bán đắt hơn đám thương nhân trước đây mới đúng. Không, ngược lại, hoàn toàn. Họ bán 10 đồng, chúng ta bán 1 đồng. Tại sao? Ta muốn người dân trong thiên hạ này đều được ăn muối tinh. Hơn nữa, lấy số lượng làm lời kiếm được cũng chẳng ít đâu. Nắm muối tinh trong tay mà chỉ lấy 1/10 lợi nhuận, thả bỏ vạn lượng vàng để cứu giúp chúng sinh. Đại nghĩa thế này lão phu chưa từng thấy người thứ hai. Tấm lòng quân tử không chỉ vì bản thân mình mà là vì bách tính trong thiên hạ. Nhân cách của tiểu sư huynh khiến chúng đệ tử vô cùng kính trọng. Ha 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 ha. Tốt lắm. Ha ha ha. Ái chà. Quận thủ, ngài tìm tôi sao? Đến đây. Nếm thử đi. Ha ha ha. Vị này không lẫn cát, không bị chát từ bao giờ, lại có thuật làm muối thế này rồi. Đây là loại muối lưu thông trên thị trường gần đây, còn giá cả chỉ bằng 1/10 muối tinh trước đây. Lại rẻ đến thế sao? Ta cũng không ngờ lại có người có thể từ bỏ cơ hội kiếm vạn lượng vàng để mang lòng huệ phúc cho vạn dân. Mà người này tên là Cao Cảnh. Có phải là vị truyền nhân mới nhận của Tần phu tử không? Chính là cậu ta. Ta cũng đã sớm muốn kết giao với vị tài tử này. Vừa hay ngày mai có một buổi luận, binh ngươi hay gửi một tấm thiệp đến nho viện, nói là bản quận thủ có lời mời bảo ông ấy nhất định phải đưa Cao Cảnh theo. Rõ. Chỉ trong 3 ngày ngắn ngủi mà đã thu về được 10 vạn đao tệ rồi. Tiểu sư huynh, đệ thật sự khâm phục huynh đấy. Đúng là lấy lượng bù lời, không ngờ lại hiệu quả đến vậy. Chỉ mới 3 ngày mà đã bán được 10 vạn tiền. Trong đó phần lớn đều là do quan phủ thu mua. Tuy nhiên, đây mới chỉ là thị phần của một quận thôi. Nếu mà bán sang các quận lân cận, thì không dám tưởng tượng sẽ thu được bao nhiêu nữa. Nhưng mà tiểu sư huynh phải hết sức cẩn thận. Phương pháp làm muối tinh dịu thế này tuyệt đối không được để lộ ra ngoài, nếu không sẽ rước họa sát thân. Thời thế này người nước Tần đang dục dịch thiên hạ ngày càng loạn lạc. Tại hạ lẽ nào lại không biết đạo lý này chứ? Thời hạn 5 ngày đã đến. Cũng đã đến lúc đón tỷ tỷ về nhà rồi. Tiểu sư huynh, đệ sẽ đi cùng huynh. Ta cũng đi nữa, để tránh tên đó lật lọng, không giữ lời. Đa tạ hai vị. Hổ gia, giờ hẹn đã đến. Này cô em, xem ra hôm nay thằng em quý hóa của cô sẽ không đến đâu. Nó muốn gom đủ 3.000 tiền trong 5 ngày sao, đúng là loại không biết trời cao đất dày, ha ha ha.
Còn cô, sau này cứ đi theo ta đi. Ha ha ha. Bé cưng à, đừng chạm vào tôi. Đừng có rượu mời không uống lại muốn uống rượu phạt. Ha ha ha. Ngươi muốn làm gì? Đừng có chạm vào tôi. Quản gia Vương đã nói rồi cô, tùy ý để ta xử lý. Buông tay ra. Cô chẳng qua chỉ là một món hàng được mua về thôi, mà cũng dám phản kháng hổ gia ta sao? Chán sống rồi. Buông ra. Cha ơi. Mẹ ơi. Này, mọi người đang ở đâu? Cứu tôi với mà. Cô vẫn còn mong thằng em quý khoa đó đến cứu mình sao? Đừng có mơ mộng hão huyền nữa. Đừng chạm vào tôi. Buông ra. Dừng tay lại. Chị. À tỷ, xin lỗi, em đến muộn rồi. Đậy. Hóa ra nhóc con cậu thật sự đến rồi. Tiền đâu? Không có tiền không lẽ cậu định đến đây cướp cạn sao? Thằng ranh này dám ném ta, đánh nó cho ta. Ta xem ai dám. Được, coi như cậu có bản lĩnh. Tiền đây cầm lấy. Không thiếu một xu. Đệ à, tiền này ở đâu ra vậy? Chị yên tâm đi, tiền này là do em kiếm được. Thằng ranh này, xem ra Tần phu tử cũng coi trọng cậu đấy chứ. Ngay cả 3.000 tiền cũng bằng lòng cho cậu vay. Có điều, chỗ này thiếu rồi. Hừ cả vốn lẫn lời. Cậu phải đưa ta tổng cộng 5.000 tiền mới có thể mang con nhỏ này đi. Ha ha ha. 5.000. Lúc trước rõ ràng đã thỏa thuận là 3.000. Thừa cơ tăng giá, uổng công làm quân tử. Ha ha ha. Quân tử? Quân tử thì đáng giá mấy đồng chứ. Bớt nói nhảm đi, đưa tiền đây. Ngươi có tin không? Bây giờ ta chém chết ngươi luôn đấy. Sư huynh. Được tiền này tôi đưa. Coi như cậu biết điều hừ. Tiểu sư huynh. Cầm chắc vào. Đừng để mất đấy. Thật sự có thêm 2.000 tiền sao? Xem ra lúc nãy ta đòi hơi ít rồi. Nhưng mà chúng ta sau này còn nhiều cơ hội để tính sổ lắm. Chúng ta đi. Đợi đã. Ta đã cho ngươi đi chưa? Cái gì? Vừa nãy ngươi dùng bàn tay nào chạm vào chị ta? Ngươi nói cái gì? À? Đại ca. Ngươi dám chặt tay ta, giết chết nó cho ta. Bàn tay này, coi như là để tạ tội với chị ta. Sau này hãy cúi đầu mà làm người. Đi thôi. Cao Cảnh. Cha mẹ muội muội, sau này đây chính là nhà của chúng ta. Khá lắm con trai. Mới qua bao lâu đâu mà con đã mua được cả một cơ ngơi thế này rồi. Con tiêu xài hoang phí quá đấy. Chà, bây giờ tiểu sư huynh chính là thương nhân mối lừng danh trong quận. Dù có mua thêm 10 ngôi nhà nữa cũng chẳng là gì cả. Tuyệt quá. Sau này không cần phải ngủ chung giường với cha mẹ nữa rồi. Sau này anh trai sẽ chuẩn bị riêng cho em một căn phòng thật lớn có được không? Dạ. Mẹ, mẹ sao thế? Không có gì, mẹ chỉ là nhớ chị gái con thôi. Nếu con bé ở đây,
chắc nó sẽ vui lắm. Hay, không biết Tiểu Nguyệt giờ ra sao rồi. Cha, mẹ, Tiểu Ngôn. Tiểu Nguyệt. Tiểu Nguyệt. Chị ơi! Chị ơi! Chị ơi! Em nhớ chị quá đi mất. A Nguyệt, con gái ngoan của mẹ. Cả lắm chàng trai. Con đã làm được rồi. Đại trượng phu nói được làm được, lẽ nào lại thất hứa chứ? Tốt lắm tộc họ. Cao chúng ta cuối cùng cũng sắp tìm lại được hào quang rồi. Ha ha. Tiểu sư huynh. Tiểu sư huynh, phu tử tìm huynh kìa. Có chuyện gì thế? Là quận thủ ông ấy đặc biệt yêu cầu huynh cùng đi tham gia luận binh hội. Huynh nói là quận thủ Điền Việt sao? Đúng vậy. Tại sao ông ta lại đột nhiên tìm huynh? Lẽ nào là vì chuyện của Trương Hổ và Vương Háng? Là ý đồ không tốt. Tiểu sư huynh chúng ta cùng đi thôi. Được, vừa hay ta cũng muốn gặp xem ông ta thế nào. Đi. Ngươi đúng là đồ vô dụng, đến cả một tên nho xin hèn mọn cũng không xử lý nổi. Cái này tên cao cảnh đó không phải nho sinh bình thường đâu ạ. Hắn là đệ tử nội môn của Tần phu tử đấy. Hơn nữa ai mà ngờ được hắn lại thực sự bỏ ra 5.000 tiền. Hơn nữa còn phế luôn một bàn tay của tôi rồi. Chuyện cỏn con này mà cũng phải để ta đích thân ra tay sao? Quản gia Vương, ông đi đâu thế? Hôm nay nhất định phải dạy cho cái tên không biết trời cao đất dày nhãi ranh này một bài học, để hắn biết đây là địa bàn của ai. Hôm nay người đến xem ra cũng không ít nhỉ. Ha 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 ha. Thanks. Tại sao hắn lại đến? Người này là... Hậu bối, cháu của tướng quốc. Hắn là kẻ phô trương tính tình nóng này, thường xuyên ngược đãi cấp dưới lừa gạt bách tính. Cũng may hắn có một người chú tốt. Ha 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 ha. Khương Ý cũng đến rồi. Ồ, đây chính là học trò mới nhận của ông sao? Xem ra cũng chỉ đến thế thôi. Hừ, trong mặt mà bắt hình dong không phải quân tử. Chỉ giỏi mồm mép. Chút nữa luận binh đừng để gãy lưỡi đây. Này, người này là Khương Ý, người của đạo gia. Không hòa hợp với phu tử trước đây, phu tử còn... Không. Này, Điền Việt này thích học thuyết nào vậy? Tổ phụ của Điền Việt vốn là Tư Mã, được đích thân Tề Vương sắc phong, hắn từ nhỏ đã được tai nghe mắt thấy. Tinh thông binh pháp ta cũng hiểu biết đôi chút. Sư huynh huynh và Vương Hàn của phủ quận thủ có ân oán, nhưng binh pháp không phải sở trường của huynh, nhớ kỹ, lát nữa đừng có nói bừa. Sao để biết không phải sở trường của ta? Đây không phải là nho viện. Người đến đây không giàu thì cũng sang, nếu gây ra chuyện, phu tử cũng khó mà bảo vệ huynh được. Ha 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 ha. Bái kiến Điền công. Chư vị miễn lễ. Hôm nay Điền mỗ mời chư vị là muốn cùng nhau bàn binh luận đạo, không cần đa lễ. Nào, Điền mỗ xin kính chư vị một ly. Ha ha ha. Không biết chư vị hôm nay đều đang đọc sách gì vậy? Mấy ngày nay đang đọc Lục Thao cảm ngộ rất sâu sắc. Ha ha ha. Ta cũng đang đọc Lục Thao cảm ngộ cực kỳ sâu sắc. Chuyện lấy ít địch nhiều, lấy yếu thắng mạnh chia ra mà đánh chính là niềm tự hào của binh gia. Điền công lĩnh ngộ thật là thâm sâu. Ha ha ha. Nông cạn.
Theo ta thấy quận thủ Uống Công là cháu của Tư Mã, lại chẳng thể đọc thấu lục thao. Tiểu sư huynh đừng nói bừa. Ngươi là ai? Thưa Điền Công, cậu ấy tên là Cảnh, là học trò mới của lão phu. Ồ, hắn chính là Cao Cảnh. Hừ, ai mà chẳng biết lấy yếu thắng mạnh, lấy ít thắng nhiều, vốn luôn là niềm tự hào của binh gia. Tần phu tử, đệ tử của ông, chẳng lẽ ngay cả điều này cũng không ngộ ra sao? Theo ta thấy ngươi còn ngu xuẩn hơn cả quận thủ. Ngươi đúng là hạng chó săn hám lợi. Thấy kẻ quyền quý thì vẫy đuôi, thấy kẻ thấp hèn thì sủa, bậy đâu biết phân biệt thị phi. Tiểu sư huynh. Ngươi dám mắng thầy ta sao? Nho viện không dạy ngươi lấy tiết kính lão sao? Người mà ta tôn trọng không phải kẻ có tuổi tác cao, mà là người có đức hạnh cao dày. Ngươi. Tổ phụ của Điền Công từng là Tư Mã, chẳng lẽ lại không hiểu việc cầm quân hơn ngươi sao? Tài hạ chỉ là không biết hạng cưỡi ngựa không biết đường. Ngươi dám ví hậu công như hạng cưỡi ngựa không biết đường sao? Thật là cuồng vọng vô lễ. Tiểu sư huynh thật khéo miệng. Đây chính là lý do lão phu để cho cậu ấy được tự do bày tỏ. Cậu ấy sẽ không thua đâu. Được rồi. Bữa tiệc này vốn là để bàn luận binh pháp, các vị đều có thể phản bác Cao Cảnh. Nếu cậu thấy lời ta nói không thỏa đáng thì xin hãy nêu ra lý do. Theo tại hạ thấy không có cái gọi là lấy yếu thắng mạnh, đa số đều là ỷ mạnh hiếp yếu, lấy nhiều đánh ít mà thôi. Nói bậy. Ồ. Giải thích thế nào? Chà. Nói một cách đơn giản nhé, địch 10, ta năm đánh trực diện chắc chắn không lại thế, nên phải dùng mọi cách để tính kế, nhằm chia cắt binh lực của địch. Đây chính là kẻ lấy ít đánh nhiều, ắt phải đợi lúc hoàng hôn, mai phục nơi cỏ rậm, chặn đánh ở đường hẻm. Lấy 5 quân ta đánh 4 quân địch, trong thế thượng phong mà đánh tan quân địch, quân ta mất 1 còn 4. Sau đó, lại tiếp tục lấy 4 quân, ta đánh 3 quân địch, cũng giành chiến thắng nhờ ưu thế đó. Cứ như vậy mà suy ra, lấy 3 đánh 2, lấy 2 đánh 1. Điều này với việc lấy ít đánh nhiều, chia cắt rồi tiêu diệt có gì khác biệt đâu. Chẳng phải vẫn là lấy yếu thắng mạnh sao? Sai rồi, sai rồi. Chà. Quả thực là không phải vậy. Các vị xem cục diện trận đấu đã định nhìn tổng thể, thì là lấy yếu thắng mạnh. Nhưng nhìn kỹ, lại thực chất lại là ỷ mạnh hiếp yếu. Ha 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 ha. Đúng là như vậy. Chẳng lẽ tiểu sư huynh thực sự hiểu binh pháp sao? Chính là như vậy, cũng đại khái là như thế. Có điều, chiến trường trận mạc phức tạp. Ngoài quân số ra còn có quân bị, quân tâm, địa hình, thời tiết hậu cần, vân vân. Cái gọi là phân biệt mạnh yếu, vốn dĩ không chỉ nằm ở số lượng người. Một bên quân tâm đồng lòng, sĩ khí ngất trời, một bên quân tâm rệu rã. Chẳng chút ý chí chiến đấu đây, chẳng lẽ không phải là sự phân biệt mạnh yếu sao, đúng không nào? Vậy nên cái gọi là lấy yếu thắng mạnh, thực ra có thể nói là từ yếu biến thành mạnh, rồi sau đó lấy mạnh đối yếu. Lĩnh hội lục thao sâu sắc đến nhường này, thực sự là tài năng cầm quân. Đa tạ Điền Công đã khen ngợi. Ôi chao, tại hạ chẳng qua chỉ là hiểu biết chút gia lông thôi. Ha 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 ha. Hừ. Một kẻ thứ dân thì lấy đâu ra tài cầm quân? Hừ. Chẳng lẽ ngài đây có kiến giải sâu sắc hơn, chi bằng nói ra cho mọi người cùng nghe xem nào. Ngươi câm miệng. Đừng ở đây làm trò hề nữa. Hậu công đến dự tiệc lần này chắc không chỉ để đàm đạo kinh thư thôi chứ. Ha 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 ha. Điền Công quả nhiên liệu sự như thần. Ha ha. Chuyến đi này của ta là vì chuyện lưu dân mà đến. Hiện giờ, cả vùng Tây Bắc đều thiếu lương, lại có một lượng lớn lưu dân đổ về. Kho lương của Điền Công chắc hẳn đã quá tải từ lâu rồi nhỉ? Người Tần gây nhiễu loạn thiên hạ ông trời, lại không chiều lòng người, thiên tai xảy ra liên miên, nơi nào mà chẳng thiếu lương, nơi nào mà chẳng có dân tị nạn. Nếu ta nói ta có đối sách thì sao? Hậu công không cần phải che đậy. Có gì thì xin cứ nói thẳng. Tại hạ có một vài người đồng hương, họ vẫn luôn nhàn rỗi ở nhà. Nếu như có thể sắp xếp cho họ vào trong quân đội, những người đồng hương đó sẵn lòng dâng lương thực cho Điền Công. Ái chà, chuyện này bản quân không thể quyết định được.
Hậu công xin hãy về cho. Chuyện này không gấp. Nếu có ý định gì thì đến phía Bắc tìm ta nhé. Ha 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 ha, cáo từ. Điền công người này có ý đồ bất chính. Thúc phụ của hắn là tướng bang. Cần gì chúng ta phải sắp xếp cho người đồng hương của hắn. Huống hồ lại là nơi nghèo nàn như Tây Bắc này. Xem ra đám lưu dân đó không thoát khỏi can hệ với hắn đâu. Nhưng nếu chúng ta thực sự không còn lương thực để dùng, mà đám hào cường sĩ thân đó lại không chịu mở kho phát lương, thì phải làm sao? Chuyện này, bản quân tự có tính toán. Tiểu sư huynh, đệ không ngờ là đệ lại có lĩnh ngộ sâu sắc về binh pháp đến vậy. Tại hạ bái phục. Đương nhiên rồi. Ta luôn kiên trì tinh thần bác ước. Lúc nãy, ở buổi tiệc đệ, đã chơi rất nổi trội, nhưng Điền Việt không phải người tầm thường đệ, nhất định phải vạn phần cẩn thận. Cảnh tiên sinh. Cảnh tiên sinh, chủ nhân nhà tôi muốn gặp ngài, xin mượn bước nói chuyện. Điền công. Ông ta có chuyện gì? Xin cứ đi cùng tại hạ là được. Được. Yên tâm đi, lão sư vẫn còn ở trong phủ, sẽ không có chuyện gì đâu. Mời. Chậm một chút, tiên sinh mời. Bái kiến Điền công. Cảnh tiên sinh. Đến đây mời lên phía trước, ha ha ha. Lúc nãy ở trên yến tiệc, tiên sinh dường như có oán hận với ta. Tại hạ không dám. Vậy thì chắc hẳn là đang tâm tư điều gì đó. Điền Việt này chắc sẽ không vì chút chuyện nhỏ này mà muốn giết người diệt khẩu chứ. Điền công có chuyện gì thì cứ nói, không cần phải vòng vo. Ha ha ha, vòng vo từ hay lắm. Cảnh tiên sinh nói chuyện lúc nào cũng sâu sắc thấu đáo. Vậy ta sẽ nói thẳng luôn. Hãy, người Tần khinh ta thật là quá đáng. Người Tần không công phá được tường thành nước Tề. Ta nay lại vọng tưởng phá hủy lòng người nước Tề. Muốn một quốc gia diệt vong trước tiên phải làm kiêu ngạo ý chí loạn chính sự, mục nát thân thể, ly gián lòng người. Người Tần đã nắm rõ đạo lục thao. Đây cũng chính là lý do ta tìm ngươi tới. Hậu Tiến cấu kết với người Tần khiến vùng Tây Bắc của ta bị đứt lương thảo. Hiện giờ dân tị nạn ăn không đủ no, xương trắng phơi đầy đồng hoang. Ngài là muốn tôi giải quyết Hậu Tiến không? Sau lưng Hậu Tiến là tướng ba ngươi, không thể đối đầu với hắn. Ta muốn ngươi giải quyết lương hướng cho vạn dân. Ồ, ngài đánh giá cao tại hạ rồi. Lương hướng của vạn dân sao tôi có thể giải quyết được? Điền công tại sao không bẩm báo Tề Vương? Hiện nay tướng bang nắm quyền, Tề Vương lại vô cùng tin tưởng hắn. Cho dù có tấu lên thì cũng chỉ là công cốc. Chỉ cần ngươi có thể giải quyết lương hướng bên ngoài, ngươi và thị tộc của ngươi đều sẽ được thăng lên hàng sĩ tộc. Và sau này Hậu Tiến tuyệt đối sẽ không quấy rầy ngươi và gia đình ngươi. Chẳng lẽ Điền Việt thực sự không biết những chuyện dơ bẩn mà thuộc hạ đã làm? Thế nào? Việc thăng quan tiến chức này chính là hy vọng để chấn hưng thị tộc. Được, nhất ngôn cửu đỉnh, nhưng đã nói trước rồi, dùng cách gì cũng được chứ. Đúng vậy. Chỉ cần ngươi có thể giải quyết được lương hướng. Được, vậy chắc cần khoảng vài ngày. Chỉ cần 3 ngày. Ngươi chắc chứ? Tại hạ xin cáo lui trước. Cảnh tiên sinh đi thong thả. Chủ công, ngài thật sự tin hắn có thể làm được sao? Tên này tâm cơ rất sâu. Lúc nãy ở trên yến tiệc đã cố tình khiêu khích ta, sau đó lại dùng đạo lục thao để thu hút sự chú ý của ta. Xem ra, hắn dường như đã nghe được tin tức gì đó. Vậy sao ngài còn chọn hắn? Nếu hắn thực sự có thể giải quyết được lương hướng, đây chẳng phải là chuyện tốt sao?
Nhưng nếu hắn không giải quyết được Lương Hướng, Tiểu sư huynh, Cuối cùng huynh cũng ra rồi. ta thì có chuyện gì được chứ? Phu tử đâu rồi? Phu tử không muốn gặp Hương Ý nên đã về trước rồi bảo chúng ta ở đây đợi huynh. Xem ra phu tử và Khương Ý này có duyên nợ sâu nặng đấy. Nếu đã không sao, chúng ta mau về thôi. Ba vị xin dừng bước. Không biết Trương tướng quân có việc gì? Chủ công nhà ta bảo ta tiễn ba vị về. Chuyện này... Vậy làm phiền tướng quân rồi. Nghe danh Trương tướng quân từng theo Điền Tư Mã cùng chinh chiến xa trường, lập được nhiều chiến công, công lao hán mã lừng lẫy. Đó đều là chuyện của nhiều năm trước, rồi không đáng để nhắc tới. Sao lại không đáng nhắc tới? Đại trượng phu phải cầm thanh kiếm 3 thước, cưỡi ngựa xông pha chiến trường mới là bậc chân anh hùng. Quá khen rồi, quá khen rồi. Cảnh tiên sinh trẻ tuổi như vậy mà đã có thành tựu thế này, tương lai chắc chắn tiền đồ vô lượng. Đây chính là đoàn xe của Cao Cảnh, chính là nó. Tốt lắm. Theo ông đây lên, đi. Có chuyện gì vậy? Tiên sinh, có một nhóm người chặn đường. Cao Cảnh, nếu biết điều thì mau ra gặp Hổ Gia lăn ra đây chịu chết. Ngươi là ông nội hay ta là ông nội hả? Vậy mời ngài. Mời ngài. Đồ ngu, lời của ta bị ngươi nói hết cả rồi. Cao Cảnh ta là Vương Hàn của phủ quận thủ, mau ra đây chịu chết. Vương Hàn. Sao Vương Hàn lại xuất hiện ở đây? Chuyện này nói ra thì dài lắm. Tên Vương Hàn này ấy mà. Tên Vương Hàn này cậy thế hiếp người, dám dựa vào danh tiếng của quận thủ mà ra ngoài làm oai làm quái. Cảnh tiên sinh đừng lo lắng, tôi ra ngoài giết tên này ngay đây để đòi lại công đạo cho ngài. Có lời này của tướng quân, Cảnh mẫu yên tâm rồi. Cao Cảnh mau ra đây chịu chết. Quản gia Vương việc gì phải nóng giận như vậy chứ? Ban đầu ta đã định tha cho ngươi một con đường sống, nhưng ngươi lại không biết điều, không chỉ phá chuyện làm ăn của ta, mà còn dám đả thương người của ta. Tiền ta đã đưa rồi, còn về bàn tay của Trương Hổ là do hắn mạo phạm chị ta trước. Rõ ràng là con nhỏ đó quyến rũ ta trước. Nói bậy bạ. Các người coi thường luật pháp đại tề như vậy không sợ bị trừng phạt sao? Chưa từng nghe nói quyền lực quận lấn át triều đình mệnh lệnh, không ra khỏi cung. Bỏ luật phế quy, làm việc tùy tiện khác gì lũ sói dữ. Bớt nói nhảm đi, hừ. Hôm nay ta sẽ sai người trả xác ngươi, trước ngày mai ta lại sai người đến bắt chị ngươi, xử lý sạch sẽ con nhỏ đó luôn. Tìm chết. Quản gia Vương hắn muốn giết tôi. Thô ghen, dám hỗn xược trước mặt ta. Ai chặt được đầu của Cao Cảnh sẽ được thưởng 1.000 tiền lên cho ta. Bản tướng quân ở đây, xem ai dám động vào Cảnh tiên sinh. Bản tướng quân có mặt ở đây. Ta xem ai dám động vào Cảnh tiên sinh. Trương tướng quân, sao ngài lại ở đây? Vương quản gia ngươi ở bên ngoài oai phong quá nhỉ? Trương tướng quân, ngài nghe tôi giải thích đã, là hắn gây chuyện trước, hắn phá hỏng việc làm ăn của tôi. Câm miệng, tự mình về mà giải thích với Điền Công đi. Nếu để Điền Công biết chuyện này,
thì sau này tôi chỉ có thể một xương trong ngục tối. Chỉ có thể, Trương Dụ ngươi đúng là đồ không biết điều. Bên ta người đông thế mạnh, còn các ngươi thì đơn thương độc mã, vậy thì ở lại đây, chung thay cùng hắn đi. Giết chúng cho ta. Cái gì? Đúng là không tự lượng sức mình. Các vị đại nhân tha mạng tiểu nhân chỉ là nhất thời hồ đồ thôi. Trương hộ ngươi làm ác đa đoan, chết cũng không hết tội. Cảnh mỗ xin tạ ơn cứu mạng của Trương tướng quân. Hôm nay nếu không có Trương tướng quân e là cảnh mỗ đã phải bỏ mạng tại nơi này rồi. Là phủ quản thủ, có lỗi với cảnh tiên sinh. Bản tướng quân chẳng qua cũng chỉ là thay Điền Công dọn dẹp môn hộ mà thôi. Vương Hằng hành xử bất chính là do tâm địa hắn từ bại hoại, chứ không phải do đức độ của cấp trên không nghiêm. Đa tạ, cảnh tiên sinh đã thấu hiểu. Bây giờ ta sẽ mang thi thể của Vương Hằng về gặp Điền Công, nên không thể hộ tống cảnh tiên sinh về được nữa. Không sao, phía trước không xa chính là nho viện rồi. Tướng quân xin hãy về đi. Cáo từ. Bẩm Điền Công Vương Hằng chết rồi, chính tay mà tướng đã hạ sát hắn. Vì hắn, ta biết cả rồi, lui ra đi. Ngài đều đã biết rồi sao? Ừ. Hàn 3 ngày đã đến tiên sinh hò cảnh, cho đến tận bây giờ, vẫn chưa có tin tức gì. Chẳng lẽ hắn đã bỏ trốn rồi? Tên cao cảnh này, sau khi biệt tích 3 ngày trước thì không hề quay lại tìm ta nữa. Hắn không cần bổn vương trợ giúp sao? Điền Công có cần phái người đi tìm hắn không? Cứ đợi thêm chút nữa. Anh ơi, em vẫn muốn ăn nữa. Được, tiểu nhị cho thêm một phần thịt nai nữa. Có ngay thưa khách quan. Tiểu sư huynh. Tiểu sư huynh ở đây làm đệ tìm mãi. Có chuyện gì vậy? Đệ và Lý Công đều nghe người của Điền Phủ nói, rồi huynh đã hứa với Điền Công trong vòng 3 ngày giải quyết vấn đề lương thực, nhưng mà bây giờ hàng vạn lưu dân đang chịu đói kìa. Xem ra Điền Công không ngồi yên được nữa rồi. Chuyện này đã truyền đến tai các đệ rồi sao? Huynh vẫn còn ở đây vui chơi sao? Mau theo chúng đệ, đi gặp phu tử đi. Nếu như chậm trễ, Điền Công sẽ không nương tay đâu. Không vội. Hậu tiến chữ hàng triệu thạch lương thấy chết không cứu. Hậu tiến chữ hàng triệu thạch lương. Thấy chết không cứu. Hậu tiến chữ hàng triệu thạch lương. Thấy chết không cứu. Hậu tiến tích chữ hàng triệu thạch lương. Thấy chết không cứu. Nghe nói tên hậu tiến này tích chữ hàng triệu thạch lương, nhưng lại không chịu phát lương cứu tế. Hơn nữa nghe nói số lương thực này chính là lương cứu trợ của triều đình. Hắn không những đem ra bán, mà giá còn tăng lên gấp mấy lần. Đây rõ ràng là muốn trục lợi từ quốc nạn. Hắn là cháu của tướng bang, đáng lẽ phải tận tâm tận lực, vậy mà giờ lại bỏ mặc bách tính không lo.
Đúng là chẳng ra gì. Nhỏ tiếng thôi đừng để bị nghe thấy. Tôi cứ nói đây hắn làm gì được tôi nào. Xuyệt, hai vách mạch rừng đấy. Tiểu sư huynh tin tức này là do huynh tung ra sao? Điền công chỉ nói là muốn họ có lương thực để ăn, chứ không nói dùng thủ đoạn gì, ta chỉ là thuận nước đẩy thuyền mà thôi. Đám ta dân đó đã nhiều ngày không có gì bỏ bụng, để có thể sống sót chuyện gì họ cũng dám làm. Đúng vậy, tiếp theo, họ sẽ phá kho, cướp lương. Hậu tiến trữ hàng triệu thạch lương thấy chết không cứu. Hậu tiến trữ hàng triệu thạch lương thấy chết không cứu. Hôm nay nhất định phải bắt Hậu Tiến mở kho phát lương. Mở kho phát lương. Mở kho phát lương. Mở kho phát lương. Mở kho ra, mở kho ra. Tên họ Hậu kia, lúa mì trong kho của ngươi đã chất thành núi rồi, mà nỡ nhìn chúng ta gặm vỏ cây, ăn đất vàng sao? Đây vốn dĩ là lương thực cứu trợ của triều đình. Là tên họ Hậu này đã nuốt riêng. Chúng ta nộp thuế đóng bạc, không phải để cho ngươi làm giàu trên xương máu nhân dân. Đúng, phải bắt hắn mở kho phát lương. Đúng thế, mở kho ra, mở kho ra, mở kho ra, mở kho ra. Mau đi báo cho chủ công đi. Mở kho ra, mở kho ra. Mở kho ra, mở kho ra, mở kho, phát lương. Mở kho ra, mở kho ra, mở kho phát lương. Không được cử động. Hậu Tiến này tư thông cất giấu quân lương, từ chối cứu trợ thiên tai, chính là tích trữ lương thực làm hại dân lành, không đúng đạo lý pháp luật. Tiểu sư huynh, huynh làm vậy là danh chính ngôn thuận. Cao tay, thật sự quá cao tay. Nhưng Hậu Tiến là kẻ tiểu nhân. Nếu hắn biết được, chắc chắn sẽ không tha cho huynh đâu. Ăn một miếng đi. Ngon lắm. Tới đây uống đi. Rượu ngon. Ha ha ha. Chủ công. Chủ công. Được lắm. Chủ công. Chủ công. Có chuyện gì mà hoảng hốt thế hả? Chủ công, đại sự không ổn rồi. Đám lưu dân đó không biết nghe tin từ đâu mà tìm tới kho lương của chúng ta. Hiện đang phá kho cướp lương rồi. Cái gì? Là kẻ nào làm? Là kẻ nào làm? Ta nhất định phải giết hắn. Không sao, đối phó với Hậu Tiến ta vẫn còn kế sách. Ồ, hơn nữa còn danh chính ngôn thuận. Cao cảnh này vẫn chưa có tin tức gì sao? Báo. Quận thủ tiểu nhân có chuyện gấp bẩm báo. Nói. Tai mắt báo về, rất nhiều lưu dân đang bao vây kho lương của Hậu Tiến. Cái gì? Không biết ai đã tung tin Hậu Tiến nuốt riêng lương thực cứu trợ, tích trữ hàng triệu thạch, thấy chết không cứu. Giờ tất cả lưu dân đều đã kéo sang bên đó rồi. Vâng. Điền công, chuyện này chắc chắn là do Cảnh tiên sinh làm rồi. Nhưng đây tuyệt đối không phải chuyện tốt. Nếu lưu dân bạo động, cướp bóc bách tính khác, chẳng phải ta sẽ mang tội dung túng dân chúng làm loạn sao? Hơn nữa, nếu Hậu Tiến biết được, chắc chắn sẽ trở mặt với chúng ta. Vậy giờ chúng ta nên ứng phó thế nào? Báo. Bẩm báo chủ công, có thư của Cảnh tiên sinh. Đọc đi. Cảnh vì chuyện lương thực mà sứt đầu mẻ trán, chỉ có quận thủ mới giải quyết được. Cảnh xin quận thủ ban bố lệnh dùng việc làm thay cho cứu trợ, tổ chức cho lưu dân xây dựng công trình, phát lương theo công sức để ổn định lòng dân, đồng thời lấy lý do cứu trợ cần kiểm tra điền sản trong quận để lục soát kho lương của Hậu Tiến. Hậu Tiến hiện tích trữ hàng triệu thạch lương thực mà thấy chết không cứu đã làm phẫn nộ lòng người. Đối với hắn mà nói, kho lương đó giờ như củ khoai nóng bỏng tay. Điền công, nếu không muốn mang tội dung túng dân chúng làm loạn thì cần lấy lý do cứu trợ và kiểm tra điền sản trong quận để lục soát Hậu Tiến. Mọi chuyện đều danh chính ngôn thuận, thuận theo ý dân. Hậu Tiến buộc phải nghe theo. Đến lúc đó, Hậu Tiến sẽ chỉ nghĩ rằng đây là do Điền công làm. Đúng thế. Tiểu sư huynh, để thật sự khâm phục huynh quá. Ha ha ha, tốt lắm ai chả. Chiêu này của Cao Cảnh đúng là diệu kế hả? Điền công, vậy giờ chúng ta nên làm gì? Làm gì ư? Đi thu lương thực thôi. Ha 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 ha. Mở kho phát lương. Mở kho phát lương. Lùi lại hết đi. Khốn kiếp, là kẻ nào đã dẫn chúng vào đây hả? Thuộc hạ không rõ, chỉ biết có người ở ngoài nói. Nói cái gì? Mau nói đi. Nói ngài từ túi lương thực cứu trợ, tích trữ hàng triệu thạch lương, thấy chết không cứu. Ha ha ha. Chắc chắn là do Điền Việt làm. Mở kho phát lương. Chủ công, cánh cửa sắp bị đám dân đen này tông mở rồi. Có cần bắn tên giết sạch chúng không? Đồ ngu. Bây giờ bên ngoài có vô số đôi mắt đang chằm chằm nhìn vào chúng ta. Nếu giết sạch đám dân đen này, Thúc phủ ta chắc chắn sẽ không tha cho ta đâu. Ngươi dùng cái não chút đi. Dạ.
Dạ. Dừng tay, tất cả dừng tay. Lùi lại, tất cả lùi lại. Báo. Chủ công, Điền quận thú đến rồi. Hắn còn mặt mũi mà đến sao? Quản thú. Tên hậu tiến này không phải là người tư túi lương thực cứu trợ, không màng đến sự sống chết của chúng tôi. Đúng vậy, ngài phải cứu chúng tôi với. Chư vị hiểu lầm rồi. Thật ra lương thực trong kho này vốn dĩ là chuẩn bị cho chư vị. Hậu công, có phải không hả? Đám dân đen. Ha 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 ha. Điền công. Để Điền công và chư vị phải đợi lâu rồi. Điền công nói không sai. Mỗi một hạt gạo trong kho này đều là của chư vị, không cần lo lắng. Đây là thật sao? Chúng ta được cứu rồi. Mở kho. Mở kho. Rõ. Điền Việt đáng chết. Chư vị, số lương thực này không phải tự dưng mà. Có mà phải dùng sức lao động để đổi lấy. Đây là lệnh mới của quận. Nhưng chư vị có thể nhận lương trước để lấp đầy bụng rồi hãy bàn tiếp. Điền công anh minh, Điền công anh minh, Điền công anh minh. Điền công anh minh. Ha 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 ha. Lấy lương. Được nhận lương rồi. Lấy lương thực thôi. Chủ công, giờ chúng ta phải làm sao? Kế sách này tuyệt đối không phải do Điền Việt nghĩ ra. Chắc chắn có người đứng sau hiến kế. Dù có phải lật tung cả vùng này lên, cũng phải tìm cho ra kẻ đó cho ta. Rõ. Tiểu sư huynh, kiếm pháp này của huynh chậm chạp quá, muốn đâm người ta thật thì người ta đã chạy mất dép từ lâu rồi. Nhanh và chậm ấy mà là tương đối thôi. Bây giờ để chậm là để sau này nhanh hơn. Khi chậm thì động tác mới chuẩn xác. Đến lúc nhanh động tác tự nhiên sẽ chuẩn theo. Hàng huynh, nếu huynh không hiểu võ công thì đừng nói lung tung. Võ thuật thường là đi từ chậm đến nhanh. Ta không hiểu võ công, nhưng trong tiểu sư huynh bây giờ, thần thái này quả thực là phấn chấn hơn nhiều rồi. Ha ha ha. Trước đây là cảnh bữa đói bữa no, mặt trời chiếu đất, giờ thì không lo cái ăn cái mặc nữa. Thêm vào đó tâm thế đệ đủ vững vàng, sau khi cơ thể hồi phục, thể chất tăng lên đáng kể, thần sắc cũng tốt lên. Không ít con người tự nhiên trông sẽ có khí thế hơn hẳn. Không biết hai vị sư huynh tìm đệ có chuyện gì vậy? Tất nhiên là đến chúc mừng tiểu sư huynh đã khôi phục tước vị. Rượu thịt ta đã chuẩn bị sẵn sàng cả rồi. Vậy thì tốt quá. Nào, mời ngồi. Mời. Tới đây, tới đây. Tên hậu tiến đó chắc là tức đến mất ăn mất ngủ rồi. Ta nghe nói hắn đang cho người nghe ngóng khắp thành xem ai là người đã hiến kế cho Điền Việt. Ha ha ha. Có điều, tiểu sư huynh sau này nhất định phải cẩn trọng hậu tiến. Tuyệt đối không phải hạng người lương thiện hắn. Chắc chắn sẽ không chịu dừng tay như vậy đâu. Cảnh đệ tự nhiên hiểu rõ kẻ đứng sau. Hậu tiến chính là tể tướng Hậu Thắng. Đối phó với hắn cũng giống như đối phó với Hậu Thắng vậy. Nước Tề e rằng sẽ diệt vong trong tay Hậu Thắng. Mất lão ta đúng là một tên gian thần chính hiệu. Không hẳn vậy. Hậu Thắng tuy tham lam bỉ ổi nhưng lại là một kỳ tài có thể trọng dụng. Lời của Lý Công, chạy theo lợi nhỏ mà quên mất gốc rễ thần tử không trung thành thì chính là loạn thần không thể chấp nhận được. Hàng huynh, chúng ta hãy khách quan mà nói, trong thời loạn lạc, theo đuổi lợi lộc là bản tính của con người. Tề Vương vốn dĩ nhu nhược vô năng, không thể quản lý thần tử, không thể phân biệt gian tà. Dù không có Hậu Thắng, với sự rệu rã của nước Tề cũng khó lòng ngăn cản được đại thế thiên hạ. Chi huynh, ý huynh là gì? Theo tôi thấy Hậu Thắng chẳng qua chỉ là một kẻ tầm thường, bị thời thế đẩy đưa. Tham thì đúng là tham thật, ngu cũng đúng là ngu thật, nhưng cũng chưa hẳn là kẻ đại gian đại ác. Hắn tuy làm hỏng việc, nhưng cũng khiến họ đầu hàng, không cần đánh bách tính bớt, chịu cảnh binh đau đầu rơi máu chảy. Lời này của Chi huynh là lấy nhân nghĩa khoan dung cho kẻ gian tà, lấy thời thế để phế bỏ công lý. Hậu Thắng kia giữ chức tướng quốc nước Tề, được xã tắc ủy thác, được quân chủ tôn trọng, đáng lẽ phải phụng công thủ pháp, cường binh bảo quốc đến chết mới thôi. Nhưng hắn thì sao? Vì vinh hoa phú quý cá nhân mà đánh mất tông miếu của một quốc gia. Đây chính là vì tư hại công, vì hối lộ mà làm mất nước, chính là loạn thần. Là kẻ thù nhất định phải diệt trừ trong mắt chúng ta. Sao có thể vì bớt đi chiến loạn mà nhẹ tay tha bổng? Loạn thế càng loạn càng phải giữ đạo, làm thần nghiêm minh pháp độ. Nếu không, thiên hạ sẽ chẳng bao giờ được bình yên. Huynh bàn về cái lý chí công,
Còn tôi nói về thực tế thế gian. Hậu Thắng là kẻ tiểu nhân, nhưng cái họa tiểu nhân gốc rễ ở trên chứ không phải ở dưới. Chỉ giết một Hậu Thắng thì thiên hạ vẫn sẽ có hàng ngàn hàng vạn Hậu Thắng khác. Thực tế ư? Chính vì vậy mới cần phải định tội rõ ràng để răn đe kẻ khác. Huynh nói về thực tế, nói về nhân tính, tôi nói về cương kỷ, nói về pháp độ và đạo làm thần. Pháp độ lỏng lẻo, lòng người rối loạn, nước nhỏ thì mất, nước lớn thì nguy, thiên hạ sẽ bốn phân năm xẻ. Loại người như Hậu Thắng, đáng khinh đáng giết, không thể tha thứ. Huynh giữ sự nghiêm minh của pháp luật. Tôi nhìn nhận thực tế của cuộc đời Hậu Thắng là ác thần, là điều không cần bàn cãi. Nhưng cái thân ác thần đó không chỉ do lòng người xấu xa mà còn là sai lầm của thời thế và cách trị quốc mà thôi. Nói sằng nói bậy, nếu thiên hạ không có cương kỷ pháp độ và đạo làm thần thì sẽ gây ra bao nhiêu rắc rối nữa. Thực tế cuộc đời mới là đạo lý của sự việc. Huynh, Kìa, hai vị đừng cãi nhau nữa. Hôm nay là ngày vui. Uống rượu đi, uống rượu nào. Đừng vì chuyện của Hậu Thắng mà làm mất đi nhã hứng của chúng ta. Ngồi xuống uống rượu đi. Hay là hai vị dạy tôi học kiếm thuật được không? không cần đến hắn đâu, trình độ kiếm đạo của tôi cao hơn hắn nhiều. Chưa chắc đâu. Huynh muốn thử xem bảo kiếm của tôi có sắc bén hay không? Không tập nữa, uống rượu thôi. Các trò lại làm sao thế này? Học trò bái kiến phu tử. Bái kiến thầy. Phàm huynh và Chi huynh đây đang tranh luận về chuyện của Hậu Tiến. Đạo bất động bất tương vi biện, thay vì xa đà vào những cuộc tranh chấp vô nghĩa, chi bằng quay về tu dưỡng, đức hạnh giữ mình chính trực, cứ lải nhải để tranh giành phần thắng. Chính là cái biện của kẻ tiểu nhân, phân biệt rõ ràng mà không tranh chấp mù quáng, mới là bậc quân tử. Đa tạ phu tử dạy bảo. Được rồi, hai trò lui xuống trước đi. Ta và Cảnh cần nói chuyện. Vâng. Không biết thầy tìm học trò là có chuyện gì ạ? Đối phó với Hậu Tiến mà cũng không bàn bạc với lão phu một tiếng. Trong mắt trò còn có lão phu người thầy này không? Học trò biết lỗi rồi. Học trò chỉ là không muốn vì chuyện này mà làm liên lụy đến thầy. Trò lỗ mãng quá. Hậu Tiến tuyệt đối không phải hạng vừa đâu. Nếu hắn muốn đối phó với trò thì cũng chỉ là việc trở bàn tay thôi. Trò hạ tất phải khổ như vậy. Học trò là đang đánh cược. Nếu bước đi này đúng thì sẽ là trấn hưng thị tộc. Vậy lỡ như đi sai thì sao? Thầy đã từng thấy lũ chuột trong nhà dân thường chưa? Học trò đã thấy rồi. Lũ chuột trong nhà dân thường đói đến mức bụng dính vào lưng, chẳng khác gì dân thường cả. Nhưng còn lũ chuột trong nhà giàu học trò, cũng đã thấy con nào con nấy béo mầm tròn xoe như quả bóng. Chuột nhà dân thường vừa gầy gò vừa sợ người. Còn chuột nhà giàu vừa béo tốt vừa thong dong. Đúng là cái tài hay kém của con người cũng giống như lũ chuột vậy thôi, cốt là ở chỗ mình đứng mà thôi. Cái tài hay kém của con người, ví như lũ chuột vậy, cốt là ở chỗ mình đứng mà thôi. Tốt. Nói hay lắm. Trò muốn có một nền tảng tốt hơn, nhưng nước Tề không phải nơi phù hợp nhất với trò đâu. Học trò không phải thánh hiền, không thể biết trước tương lai, chỉ có thể đi bước nào tính bước ấy. Nếu thời cơ đến học trò cũng nên rời khỏi nước Tề rồi. Lão phu thấy trò đã có tính toán. Vậy thì yên tâm rồi. Vũ phân chia Cửu Châu men theo núi khơi thông dòng nước, tùy theo sản vật mà cống nạp. Đại Vũ phân định đất đai, men theo núi đắn cây làm dấu, định ra ranh giới núi cao sông dài. Vụ phân chia cương giới đất đai, đi qua núi cao, đặng cây làm cột mốc dẫn đường, dùng núi cao sông dài để xác định địa giới. Tiểu sư huynh thật là nhã hứng. Nghe nói, Điền Việt đã vì gia tộc của huynh mà khôi phục tước vị, thật đáng chúc mừng. Đa tạ mời.
Nhưng những gì đệ vừa nói về cách giải thích Vũ Cống vẫn chưa thực sự thấu đáo. Huynh cho rằng bên trong còn ẩn chứa những điều sâu sắc hơn. Ẩn chứa điều gì vậy? Đại Vũ dùng bước chân đo đạc thiên hạ phân định, Cửu Châu, dấu chân của Ngài, in khắp núi cao sông dài. Ngài đi theo mạch núi và long mạch đất đai, nên huynh cảm thấy trong Vũ Cống này còn ẩn giấu một bộ, Vũ Bộ. Nếu thực sự có thể từ trong thượng thư, Vũ Cống mà ngộ ra một bộ pháp tiểu sư huynh, quả là tiền vô cổ nhân rồi. Huynh không ngộ ra được, chỉ là có cảm giác như vậy thôi. Nói cho cùng, vẫn là do ý niệm của huynh chưa đủ thành tâm, chưa đủ chính, nên mãi vẫn không thể nhập định. Huynh suy nghĩ quá nhiều chuyện rồi, mấy ngày nay cuối cùng cũng có thể tĩnh tâm nghỉ ngơi đôi chút. Ôi, tiểu sư huynh khắc khe quá rồi. Thượng thư nói về tinh nhất, chuyên tâm có những học vấn chỉ cần biết là được, hà tất phải đào sâu làm gì. Huynh và đệ theo đuổi khác nhau, đệ chuyên tâm vào Pháp, học một lòng muốn cứu vãn nước Hàn. Còn huynh lại theo đuổi sự bác học và giản yếu. Sao, tiểu sư huynh lại nhìn đệ như vậy? Đệ nhập định rồi. Đêm qua đệ đã mơ một giấc mơ vô tình, bước vào dòng sông thời gian và cảm ngộ được vài điều. Đặc biệt là những ngày gần đây, những gợi mở mà huynh dành cho đệ. Trung Dung có câu, đạo chí thành có thể biết trước tương lai. Đệ đã bước vào định cảnh rồi. Sao tiểu sư huynh biết đệ đã thấy gì? Đệ toàn tâm toàn ý muốn cứu lấy nước Hàn. Vì vậy mà thậm chí đã nhập định, có thể thấy ý niệm này của đệ đủ thành tâm đủ chính. Nhưng vấn đề là đệ có cứu nổi nước Hàn không? Tiểu sư huynh nói đúng, nhưng dù cứu được hay không cũng phải thử một lần. Vì vậy đệ sẽ chết huynh chẳng thấy bất ngờ chút nào. Biết rõ không thể mà vẫn làm. Đó chính là đại khí phách đại hung hoài. Hèn gì đệ có thể nhập định. Tiểu sư huynh có thấy giữa đất trời này liệu có tồn tại một loại sức mạnh vượt xa phàm nhân đang âm thầm thao túng vận mệnh không? Chuyện đó thì liên quan gì đến huynh chứ? Sao lại không liên quan được? Tâm ta chính là thiên lý, ngoài tâm không có vật gì khác không cầu cạnh bên ngoài. Thế nên có sức mạnh đó hay không cũng chẳng liên quan gì đến huynh. Huynh sẽ hành động theo bản tâm của mình, dùng lương chi hành hợp nhất. Đây chính là tâm học của tiểu sư huynh sao? Có chút giống với quan niệm của Thiên Tông đạo gia. Trước đây nghe tiểu sư huynh giảng về tâm học đệ, luôn thấy đó là những lời hoang đường. Đến nay mới nhận ra tâm học này lại như nước nóng như lửa. Để đến đây không chỉ đơn thuần là để tâm sự với ta đâu nhỉ? Mỗi đêm ta đều lặp đi lặp lại một giấc mơ. Khi tỉnh dậy không nhớ rõ nội dung nhưng vệt nước mắt trên gối vẫn còn đó. Chẳng biết đó là những giọt lệ đau buồn hay là niềm vui khi ngộ ra điều gì đó. Trong mơ ta luôn nghe thấy một bài hát, dường như trái tim ta trở nên thanh thản lạ thường. Ta cảm nhận được một sự vẫy gọi. Đệ sắp đi rồi sao? Lát nữa đệ sẽ đi từ biệt thầy, sau đó thuận theo tiếng gọi mà đi du ngoạn một chuyến cuối cùng mới trở về nước Hàn. Đệ mới vừa nhập định sao không đợi định tâm hẳn rồi hãy đi? Tiểu sư huynh cũng biết mà cái gọi là cảnh giới nhập định này đệ vốn chẳng quan tâm. Đệ chỉ muốn dùng những gì mình học được để cứu lấy nước Hàn. Huynh xem sư đệ Lý Chi cũng đâu có theo đuổi cảnh giới nhập định. Lý Chi hướng tới quyền thế phú quý, thực chất là muốn phân cao thấp với đệ tâm tư quá nhiều, nên không thể chính tâm. Tiểu sư huynh, huynh cũng sắp nhập định rồi phải không? Có lẽ vậy. Có lẽ là ngày mai, có lẽ là 1 tháng, 1 năm, hoặc có lẽ cả đời này cũng chẳng thể nhập định. Đệ hỏi chuyện này làm gì? Tiểu sư huynh sau khi nhập định huynh có muốn sang nước Hàn dạo chơi một chuyến không? Dù sao huynh cũng có cuốn sách này ở đâu mà chẳng học được. Ta sang nước Hàn làm gì, chứ ta lại chẳng biết trị quốc không giúp gì được cho đệ đâu. Tiểu sư huynh theo đạo Bắc ước biết làm mối lại giỏi mưu lược. Nếu nói không biết đạo trị quốc cường quốc thì Hàn phàm đệ không tin đâu. Lý Chi tôi cũng không tin. Bái kiến tiểu sư huynh. Chào Hàn huynh. Đệ cũng sắp đi rồi sao? Đúng vậy. Hẹn gặp lại hai vị khi có duyên.
Tạm biệt tiểu sư huynh. Chỉ có bậc chí thần trong thiên hạ mới có thể điều hành kỷ cương lớn lao của thiên hạ, lập nên cái gốc lớn của thiên hạ, thấu hiểu sự hóa dục của đất trời. Lẽ nào lại phải dựa dẫm vào đâu? Lý Chi Đệ cả đời coi trọng công lợi, dựa dẫm vào quyền vị đố kỵ đồng môn, rốt cuộc sẽ kết thúc bằng một bi kịch thôi. Chỉ có bậc chí thần trong thiên hạ mới có thể điều hành kỷ cương lớn lao của thiên hạ, lập nên cái gốc lớn của thiên hạ. Ta nhập định rồi. Tiểu sư huynh, tiểu sư huynh. Tiểu sư huynh không xong rồi. Có chuyện gì mà vội vàng thế? Hậu tiến đang dẫn người bao vây phủ đệ của ngài rồi. Cái gì? Cao Cảnh, cút ra đây gặp ta. Tại hạ là Cao Dương, cha của Cao Cảnh, không biết ngài là vị nào. Ngươi chính là Cao Dương sao? Kẻ như chó mất nhà không xứng được biết tên ta. Bảo tên tiểu tử kia cút ra đây chịu chết. Dừng tay. Phu tử. Đây chính là Cao Cảnh. Không biết vì sao ngài lại dẫn người bao vây nhà tôi. Không biết ư? Đừng tưởng ta không rõ những việc khốn kiếp mà ngươi đã làm. Ngài đang ám chỉ chuyện gì vậy? Người đáng chết. Nếu ta nói ra kho lương bị mất là do hắn đám dân đen đó, cũng sẽ nghĩ rằng ta đã biển thủ quân lương không giữ đạo quân tử. Hậu ngài không có lý lẽ bằng chứng, đã dẫn người bao vây Cao Phủ E là không hay cho lắm. Ai bảo là không có? Tướng Bang có lệnh mặc sĩ Cao Cảnh, vốn là thường dân nước Tề, được hưởng ân lộc không lo báo đáp lại ôm lòng phản trắc, âm thầm thông đồng với giặc Tần, chứng cứ tội trạng đã rõ ràng. Kẻ nào dám chống lệnh, che giấu hay thả chạy, giết không tha. Cái gì? Tính đi tính lại cũng không ngờ tới. Tướng Bang nước Tề chuyên quyền lại hủ bại đến mức này. Hậu tiến cũng thật là vô liêm sỉ làm giả chứng cứ để bắt ta. Hịch văn của tướng Bang ở đây. Có gì thắc mắc không? Người đâu? Bắt lấy hắn. Ngài không thể đưa học trò của lão phu đi khỏi đây. Phu tử, ông đang chống lệnh đấy. Đây là tội chết. Học trò của lão phu vô tội. Hắn có tội hay không không phải do ông quyết định. Tướng Bang Tử Khắc sẽ điều tra rõ trắng đen. Nếu hắn vô tội thì sẽ thả hắn ra. Không được, tuyệt đối không thể đi theo hắn. Dù có tội hay không, cuối cùng cũng chẳng thể sống sót mà ra khỏi ngục. Hôm nay e là ngài không mang được Cao Cảnh đi đâu. Điền ngài. Điền Việt, chẳng lẽ ngươi cũng muốn chống lệnh sao? Hộ ngài xin bớt giận hịch văn của tướng. Bang kẻ hèn này sao dám làm trái. Nhưng Cao Cảnh là thương gia muối lớn nhất quận này. Nếu trực tiếp đưa hắn đi e là sẽ khiến quân đội thiếu muối. Ta không quan tâm, hôm nay ta nhất định phải đưa hắn đi. Dạo này người Tần đang xâm phạm, nếu binh sĩ vì thiếu muối mà dao động lòng quân, tội danh này cả ta và ngài đều không gánh nổi đâu. Ngươi. Quốc quân dạo này đặc biệt quan tâm đến biên cương. Nếu lúc này xảy ra sai sót sẽ làm ảnh hưởng đến tướng Bang. Tránh ra. Ta biết rồi. Ngày mai ta sẽ đến đưa hắn đi. Điền mỗ đa tạ. Ta cho ngươi sống thêm một ngày nữa. Chúng ta đi. Giá. Cảnh xin tạ ơn đền ngài. Nơi này không thể ở lại lâu. Các người mau chóng ra khỏi thành tạm lánh mặt một thời gian. Nếu không, tên hậu tiến kia sẽ không chịu để yên đâu. Tôi vừa mới nhập định, đã bị ép phải đi du ngoạn bên ngoài. Không là đi lánh nạn.
Hôm nay con phải đi, rồi nhất định phải vạn phần cẩn thận đấy. Đám hậu tiến đó sẽ không chịu để yên đâu. Là lỗi của Điền Mỗ mới khiến Cảnh tiên sinh vướng vào rắc rối này. Cái đỉnh hời hợt như tranh vẽ, cũng giống như căn nhà làm bằng cát. Sóng đánh một cái là sụp ngay. Chỉ có cái đỉnh đã qua thử thách mới là cái đỉnh thực sự. Tâm cảnh của tiên sinh tôi không sao bỉ kịp thưa thầy. Cha mẹ và chị em của con còn phải làm phiền thầy đưa họ đến nước Hàn người. Mà đám hậu tiến muốn giết là con. Họ đi theo con chỉ thêm liên lụy. Được, cũng tốt thôi. Trong 7 nước, nếu luận về sự xa hoa, thì nước Hàn là hưng thịnh nhất. Nếu như con có thể, giữa sự xa hoa của nước Hàn mà vẫn giữ vững được tâm thế, thì đó mới là cái định thật sự. Định rồi mới có thể tính. Tiếp theo đây, nước Hàn sẽ náo nhiệt lắm đấy. Con hãy đi xem thử xem, có thể tìm thấy cái tính trong cảnh náo nhiệt không? Đa tạ thầy. Cảnh tiên sinh, hữu duyên thiên lý năng tương ngộ. Ôi dào, đọc vạn quyển sách cũng chẳng bằng được thứ quyền lực chí cao vô thượng kia. Hú, oay. Trăng lên soi sáng kìa ai. Người sinh dạng dở, u hoài dứt đi, dáng hình uyển chuyển nhu mì, khiến ta đau xót, sầu bi trong lòng. Ta muốn mượn xe ngựa của ngươi một chút. Có nàng cùng bước đồng hành, mặt như hoa quýt, sắc thanh dạng ngời. Cô nương, mời lên xe. Ta nói là ta muốn cái xe ngựa này. Xe ngựa này thì không thể đưa cho cô được. Có điều tôi có thể cho các người đi nhờ một đoạn. Thôi. Nỗi khổ của việc đi đường cô nương có lẽ chịu được, nhưng mà cô bé bên cạnh cô đây thì không chịu nổi đâu. Đi bằng cứ lên xe đi. Đa tạ. Nào, trong xe có nước và thức ăn, nếu cô nương cần cứ tự nhiên mà dùng. Muội muội này tên là gì vậy? Muội tên là Ngọc Ngọc, trong đất nhuận như ngọc, tỷ tỷ bảo muội qua đây. Cảm ơn đại ca ca. Ngọc đúng là một cái tên hay. Hai người định đi đâu thế? Chúng ta định đến Đài Lương, đến nước Ngụy. Nước Ngụy sao? Được, vậy tôi sẽ đưa hai người đến nước Ngụy trước. Tiểu tiên sinh không cần phải làm vậy đâu. Dù sao tôi cũng chẳng có việc gì gấp. Đi đâu đối với tôi cũng vậy thôi. Đi vòng qua nước Ngụy, còn có thể tránh bị đám hậu tiến để mắt tới. Tiểu tiên sinh là đệ tử Nho gia sao? Nho gia cao, cần bái kiến phu nhân và bái kiến Ngọc cô nương. Ngọc bái kiến, Cao Cảnh ca ca. Mua dao không hủ. Mua dao 500 tiền. Giúp tôi chuyển lên xe đi. Được rồi, hì hì. Tại sao lại mua nhiều thế? Rời khỏi đất, tiền này tôi có bao nhiêu đao tệ đi nữa cũng khó mà mua được đồ nữa. Cũng đúng. Nếu có người có thể thống nhất tiền tệ của Đại Trung Hoa này, thì đã không cần phải như vậy rồi. Nghĩ hay quá nhỉ. Thống nhất 6 nước ai có thể làm được chứ? Có người làm được. Đi thôi. Út ra ngoài, trước khi tìm thấy Cao Cảnh không được đến gặp bản tỏa. Rõ. Còn đứng ngây ra đó làm gì? Út ra ngoài. Út ra ngoài. Tên Nho xinh đáng chết. Sớm muộn gì ngươi cũng chết trong tay ta. Tại sao không nghĩ lại trong trấn? Tiếp xúc với càng nhiều người, càng dễ bị lộ hành tung. Anh biết tôi là ai sao? Dùng Nhạc Thừa thay thế, công lao của Nhạc Thừa. Nhạc Thừa rời đi, lệnh Tôn Liêm Tôn, lúc này chắc đang ở Đại Lương nhỉ? Tôi không biết anh đang nói gì. Anh đã từng nghe qua câu này chưa? Nho sinh không ra khỏi cửa, cũng biết chuyện thiên hạ. Chưa từng, nếu đã vậy thì anh còn đi du ngoạn làm gì nữa? Biết thiên hạ thì dễ cứu thiên hạ mới khó. Tôi không có ác ý. Tôi biết, nếu không anh đã chết rồi, nhưng điều đó không giải thích được tại sao anh lại biết tôi. Đoán xem,
Trẻ con hay sao mà còn bắt đoán? Thế nào, cũng được chứ. Ngàn dặm đất, sở khói tan tuyệt. Ngàn tay lưu ly lấp hố sâu. Thơ anh làm hay quá. Đây không phải là một bài thơ hay đâu. Nước Sở không ngờ cũng là cảnh tượng thế này. Nước Sở chỉ có quý tộc và thường dân. Một đất nước như vậy, sao mà tốt đẹp được? Trong thời loạn lạc, chẳng ai chắc mình sẽ sống được đến ngày mai. Họ chỉ là thảm hại hơn một chút thôi. Anh cứu không xuể đâu. Đúng vậy. Tôi không thể cứu được tất cả mọi người. Nhưng tôi có thể cứu những người trước mắt. Tôi đọc sách chính là vì những chuyện trước mắt này. Trong xe của anh chỉ có chưa đầy 100 vàng, cho dù có tiêu sạch sành xanh thì cũng chỉ cứu tế được nhất thời. Tôi khuyên anh nên mau chóng rời đi, nếu không khi họ xông tới, chỉ có cách giết họ mới thoát thân được. Ai nói tôi sẽ dùng tiền của mình để cứu họ? 2 ngày nay tôi đang đọc Dương Chu nhổ một sợi lông, mà lợi cho thiên hạ cũng không làm. Dù bị Mạnh Tử mắng, nhưng rất hợp với quan niệm của tôi. Anh đợi tôi một lát. Chị ơi, anh đang làm gì vậy? Có lẽ anh ấy đang thay đổi thế giới này. Cảm ơn. Cảm ơn. Tôi vừa bàn bạc xong với họ rồi, hứa sẽ giúp họ tìm một con đường sống. Có điều, có lẽ cần phải trì hoãn một thời gian. Anh có gấp đi núi Đại Trạch không? Ở đây có hàng ngàn người, họ không có ruộng đất, không có lương thực, không có nhà cửa. Anh định giúp họ thế nào? Hàng ngàn người lận đó, sao có thể nói là trắng tay được? Anh không thấy là họ đã có được thứ quý giá nhất rồi sao? Tôi không gấp. Được, vậy anh đợi tôi một thời gian. Tầm khoảng 2 tháng là được. Anh ơi, họ là ai vậy ạ? Họ hả? Là dân tị nạn Bách Việt. Ở nước Sở không có đường sống. Muốn sang nước Hàn xem thử, xem có sống tiếp được không? Vậy chúng ta làm sao tìm đường sống cho họ đây? Đương nhiên là xây cho họ một mái nhà trước đã. Nhưng không có đất, sao mà xây nhà được? Đất đai chẳng phải đâu đâu cũng có sao. Chúng ta cứ mượn tạm trước, đến lúc đó nói với chủ đất một tiếng là được. Nếu chủ đất không đồng ý thì sao? Không đồng ý ư? Vậy thì đành phải khiến ông ta đồng ý thôi. Các ngươi hãy bền vỏ cây này thành dây thừng. Phải thật chắc chắn đấy. Sẽ có việc lớn cần dùng. Các ngươi mang những tảng đá này và cục đất kia qua đó. Còn cả những khúc gỗ này nữa để chặn dòng nước lại. Vâng, thưa tiên sinh. Vâng thưa tiên sinh Cảnh, còn chúng tôi thì sao? Các ngươi đi theo ta vào núi. Các người cũng đi cùng luôn. Đi thôi. Rễ củ này có thể ăn được. Đào rễ củ này đi. Được. Cái này cũng ăn được. Đào đi. Được. Còn cái này nữa. Đây là dược liệu. Có thể trị sốt. Cái này gây tiêu chảy. Đào đi. Còn cái này vẫn chưa ra quả. Đánh dấu lại trước đã. Đợi hái quả xong thì rời nó xuống chân núi. Tối nay chúng ta có canh rau dại uống rồi. Tuyệt quá tiên sinh Cảnh. Giỏi thật đấy. Tiên sinh Cảnh đúng là kiến thức sâu rộng. Mấy loại thảo dược này nếu là chúng ta chắc chắn sẽ coi như cỏ dại ven đường. Kìa, hươu, có một con hươu. Ái chà, anh ta nói không sai chút nào. Nếu tôi mà có ý đồ khác thì đã chẳng sống được đến giờ. Tỷ giỏi quá. Đi thôi. Ôi trời, hươu kìa 3 năm rồi. Chúng ta ròng rã 3 năm trời, chưa được ăn thịt rồi. Bộ da hươu này tốt thật, có thể làm thành áo khoác đấy. Sau này không được ra tay nữa. Tại sao? Họ phải học cách dựa vào sức mạnh của chính mình để sinh tồn. Dẫu cho con đường này sẽ khiến họ bị tổn thương, cô ra tay sẽ khiến họ nảy sinh tâm lý ỷ lại, theo bản năng. Đây chính là cái gọi là nhổ một sợi lông mà lợi cho thiên hạ cũng không làm. Được rồi. Mấy người các anh. Vâng, rõ ạ. Vâng ạ. Ái chà, gần đủ rồi đấy. Đi tìm muối thôi.
Chỗ này mà cũng có muối sao? Đi thôi. Này, chậm thôi. Này, Là mỏ muối đá. Người đâu khiêng mấy tảng đá về đi. đây là muối độc mà. Loại bỏ độc tố đi là được chứ gì. Sao anh biết hướng này có muối thế? Động vật cũng cần phải ăn muối mà. Chắc là đủ ăn trong 2 ngày rồi. Đi, về thôi. Mẹ nhìn này có cá rồi. Con câu được cá rồi. Có cả cá và tôm nữa. Đừng bỏ qua mấy con ốc, cả chai nữa. Tốt quá rồi. Tuyệt quá, từ nay chúng ta không phải nhịn đói nữa rồi, mau đưa cá cho ta. Ngon quá, đây là món cá ngon nhất mà cả đời này tôi từng được ăn. Mọi người nghe tôi nói này. Cảnh tiên sinh đại ân đại đức của ngài đối với chúng tôi không biết lấy gì báo đáp. Từ nay về sau, anh em chúng tôi nguyện cùng ngài vào sinh ra tử, dù có phải lên núi đao xuống biển lửa. Không có ngài, chúng tôi cũng chẳng thiết sống nữa. Đúng vậy. Phải đó. Chư vị mau đứng dậy đi. Mọi người không cần phải như vậy. Tôi làm vậy cũng là để bản thân thấy thanh thản hơn thôi. Mọi người ăn xong sớm, rồi nghỉ ngơi sớm đi, trời cũng chẳng còn sớm nữa đâu. Đa tạ cảnh tiên sinh, đa tạ cảnh tiên sinh, đa tạ cảnh tiên sinh. Nào. Cảm ơn ca ca. Ngon không? Vâng ạ. Ca ca, sao huynh lại nhìn muội thế? Mùi rất giống mùi của ta, tuổi tác cũng tương đương. Có điều hiện giờ chắc mùi ấy đang ở Hàn Quốc. Vậy muội có thể làm bạn với tỷ ấy. Được chứ? Huynh biết nhiều thứ thật đấy. Đệ tử Nho ra mà học nhiều một chút cũng là chuyện thường. Thường thôi. Giờ chỉ cần huynh ra lệnh một tiếng, họ sẽ không chút do dự mà bán mạng cho huynh. Giữa dòng đời loạn lạc này sống sót được đã là không dễ dàng rồi. Đừng có hở ra là đòi bán mạng. Người như huynh nên đi làm quan, chắc chắn sẽ là một vị quan tốt. Chốn quan trường phức tạp lắm. Có lẽ sau khi làm quan, tôi sẽ biến thành một tên tham quan gian thần không chừng. Huynh sẽ không như vậy đâu. Có lẽ vậy. Nghỉ ngơi sớm đi. Ô hà, ăn xong rồi đừng quên cắt cử vài người gác đêm những người khác. Thì nghỉ ngơi sớm đi. Sau ngày mai sẽ không còn được rảnh rỗi như thế này nữa đâu. Tiên sinh đã có lệnh, chúng ta nhất định phải tuân theo. Thành công, có thể xưng hùng thiên hạ. Nếu không thành, ở lại đây cũng đủ để dưỡng già. Ngài đúng là uyên bác thật đấy, đến cả kiến trúc cũng am hiểu. Đó là đương nhiên. Nín. Thẳng. Canh chỉnh trước sau, trái phải, đứng 10 khắc. Các vị muốn sinh tồn trong thời loạn thế này thì phải làm được. Người người đều biết đánh. Người người đều dám đánh bất kể là nam hay nữ. Rõ. Tốt ô hà. Đưa họ đi huấn luyện đi. Rõ. Toàn quân nghe lệnh. 1 2 3 4 5 6 dừng.
Không ngờ ngài còn hiểu cả binh pháp. Ai, là đệ tử Nho gia mà. Biết nhiều một chút cũng là chuyện thường. Anh ơi, anh đang vẽ gì thế? Chiến trận, nhưng không có cái nào có thể khiến 800 người có đủ sức chống lại cả một quân đội. Từng có đấy nhưng đã bị thất truyền rồi. Dùng 800 người chống lại quân đội dù là Bạch Khởi cũng không làm được đâu nhỉ. Thế nên mới cần đến một trận pháp. Nếu đem 800 người này phân tán vào trong quân đội thì đương nhiên chỉ có thể bị nhấn chìm. Nhưng nếu lập thành quân trận thì sao? Giống như một hòn đá rơi xuống nước nhìn thì có vẻ bị nước nhấn chìm, nhưng thực chất phần tiếp xúc với hòn đá chỉ là một phần bề mặt mà thôi. Phần lớn nước đều không chạm tới được hòn đá. Nguyên lý tương tự, dù kẻ địch có đông đến mấy, một khi đã lập thành quân trận, thì chỉ cần đối mặt với một lượng ít kẻ địch, những kẻ khác chỉ có thể đứng ngoài xem thôi. Ngài định đánh nhau thật sao? Có thể tránh được, nhưng có lẽ trận này bắt buộc phải đánh. Đây là trận chiến để an thân lập mệnh. Tiên sinh, tiên sinh. Tiên sinh, làm xong rồi. Loại hũ gốm này mỗi ngày có thể làm được 30 hũ. Tốt lắm, nhưng so với đất Tề thì vẫn còn kém xa lắm. Nhưng bây giờ thế này là đủ rồi. Mang nó theo gọi cả Trương Kỷ nữa. Chúng ta nên đi bái phỏng chủ nhân của vùng đất này một chuyến. Rõ. Bái phỏng sao? Dạo này họ chẳng phải cũng thường xuyên tới đây sao? Về bẩm báo với Trác Công bọn họ sắp ra ngoài rồi. Rõ. Họ Trác, thuộc tộc Mỉ Lễ bái kiến tiên sinh. Nho sinh cao cảnh bái kiến Trác huynh. Hóa ra là đệ tử Nho gia thật thất lễ. Mau mời vào. Mời. Huynh định dùng muối để ông ấy đồng ý cho chúng ta ở lại trên mảnh đất này sao? Không, ta định bán muối cho ông ta dùng để mua vũ khí. Và giáp trụ sau đó sẽ khai chiến với ông ta. Cái gì? Ha ha, học cảnh để học thức kinh người, kiến thức sâu rộng. Thật đáng nể. Lúc đầu ta cứ ngỡ, cảnh đệ còn nhỏ tuổi trong lòng, vẫn còn chút xem nhẹ. Giờ xem ra, thật là có mắt mà không thấy Thái Sơn. Đâu có, Trác huynh quá lời rồi. Cảnh ta vẫn còn phải thỉnh giáo. Trác huynh nhiều hơn mới phải. Ha ha ha. Đây chẳng lẽ là trà ngô sao? Ồ đề cũng biết trà ngô sao? Trà ngô này vốn từ vùng đất Ngô Việt. Do môi trường sinh trưởng đặc thù đã tạo nên hương vị thanh nhã của nó. Trà ngô quý giá trước đây đệ cũng chỉ mới nghe danh thôi. Hôm nay may mắn nhờ phúc của Trác huynh mới được thưởng thức một lần. Ha ha ha. Lại khéo nịnh rồi, trên đời này có gì mà đệ chưa thấy qua chứ. Ha ha ha. Khách sáo rồi. Nhờ quân thượng nhà ta ưu ái ban cho một ít. Đệ hãy uống thêm đi. Ha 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 ha. Quả nhiên là trà ngon. Cảnh ta tuy kiến thức nông cạn, nhưng theo ta thấy trà này như phao đinh giải ngưu như ngọc diêm của vùng Bách Việt. Loại trà Ngô Việt này có thể coi là một tuyệt phẩm trong các loại trà. Điểm tích phao đinh giải ngưu thì ta hiểu. Nhưng còn ngọc diêm của Bách Việt lại không biết là vật gì. Trác huynh không biết sao? Thật sự không biết. Chuyện này nói ra cũng là do cơ duyên xảo hợp. Cảnh ta du ngoạn đến nước Sở. Trên đường tình cờ gặp một vài người dân Bách Việt. Qua trò chuyện mới biết họ có một phương pháp làm muối loại. Muối làm ra đó như ngọc, như phỉ thúy. Màu sắc trong suốt tinh khiết, vị ngon tuyệt hảo, không hề có vị đắng chát. Cảnh tiên sinh, chẳng phải đây là điều ngài dạy chúng tôi sao?
Vùng đất Bách Việt này lại có phương pháp làm muối như vậy sao? Sao? Lẽ ta chưa từng nghe qua. Đừng nói là Trác huynh, ngay cả cảnh ta cũng chưa từng nghe qua, trong lòng tất nhiên là không tin. Nên đã nói với họ, nếu như không có vật thật, thì thật khó mà tin được. Đám người Bách Việt đó có vật thật không? Không có. Họ nói với ta rằng họ có kỹ thuật và tay nghề, nhưng lại không có nơi để thi triển. Nói ra cũng thật nực cười, canh ta lòng dạ bồn chồn nôn nóng muốn thấy loại muối như ngọc này, nên đã tìm cho họ một nơi để dừng chân. Nói ra cũng là do cảnh ta mạo muội không báo trước một tiếng với chủ nhân của mảnh đất này, thật là có lỗi quá, thật có lỗi. Khách sáo quá. Chỉ là một nơi dừng chân mà thôi, không cần để tâm. Không biết Ngọc Diêm đã làm xong chưa? Nếu như vẫn chưa làm xong thì kén ta sao dám đến đây tả lỗi chứ? Đây chính là Ngọc Diêm đó. Gì vậy trời? Thế là đàm phán xong rồi à? Xong từ lúc nào thế? Chẳng biết nữa. Được rồi, Trác huynh mau về đi, không cần tiễn nữa đâu. Cảnh đệ, thật hiếm khi có duyên thế này. Cứ để huynh tiễn đệ rời đi. Được, vậy hôm khác ta sẽ lại đến thưởng trà. Đi thôi. Vâng. Tiên sinh sao thế này? Ôi trời, uống không quên trà đó. Không ngờ lại cho vào trà cả mật ong và muối. Đúng là phí của trời. Tiên sinh chẳng phải nói trà đó rất ngon sao? Mấy lời khách sáo đó, nghe cho biết thôi, đừng có tin là thật, nhất là lời của mấy gã nho sinh này. Được rồi, chúng ta mau vận chuyển vũ khí về thôi. Chúng ta về chuẩn bị chiến đấu. Rõ. Ôi cái này, thứ này tốt thật đấy. Đúng vậy, đúng vậy. Lãnh chúa đã cho phép chúng ta ở lại đây, nhưng muối phải 10 hũ, đổi 1 vàng bán cho lãnh chúa. Sau này sản vật của ổ bảo sẽ nộp thuế 1/10. Thật là tốt. Tốt quá. Cảnh ca ca, tại sao họ lại vui mừng như vậy? Chắc lẽ chấp nhận thu thuế cũng có nghĩa là chấp nhận họ trở thành những người dân thực thụ. Trái tim của họ cũng đã được bình yên. Nhưng chắc lẽ chỉ là một kẻ hầu thôi. Thứ hắn muốn chẳng qua chỉ là thêm nhiều thuế và binh lính. Nếu bị chủ nhân của hắn là tộc Mị phát hiện ra huynh có kỹ thuật làm muối. Đối với tộc Mị mà nói, cướp lấy kỹ thuật này nắm giữ trong tay mình mới là điều tốt nhất. Yên tâm đi, ta sẽ không đánh giá thấp sự tham lam của giới quý tộc. Huynh định làm thế nào? Nếu là trước đây họ quả thực có thể tùy ý đến cướp đi, nhưng bây giờ chúng ta đã có áo giáp, nếu chúng muốn cướp thì đánh thôi. Quý vị, không lâu nữa, ổ bảo sẽ đón nhận một cuộc chiến. Các ngươi đều phải xốc lại tinh thần. Chỉ cần tiên sinh ra lệnh một tiếng, trên dưới ổ bảo đều nguyện liều chết dốc sức vì tiên sinh, chiến đấu vì tiên sinh. Không, đây không phải chiến đấu vì ta mà là vì chính các ngươi. Tiếp theo, ta sẽ đem 3 loại trận pháp mà ta nghiên cứu mấy ngày nay giao cho ngươi. Ngươi phải dẫn dắt đội hộ vệ nhanh chóng nắm vững chúng. Tuân lệnh tiên sinh. Các ngươi có 800 người, 500 người có giáp. Đừng ảo tưởng xông pha, trực diện với đại quân. Cần phải phát huy sở trường né tránh sở đoán. Đầu tiên, trong 3 loại trận hình này có một loại, gọi là thuẫn tường. Loại trận pháp thứ hai là viên thủ. Còn loại công pháp cuối cùng chính là yến chùy. Rất tốt. 4 yếu tố của binh pháp này, phong hỏa sơn lâm dù là tường khiên hay trận tròn, phải đạt đến mức bất động như núi,
giống như tảng đá giữa dòng nước xiết. Một khi bị lung lay thì chỉ có khả năng bị nhấn chìm. Nhanh như gió, xâm lược như lửa, chậm rãi như rừng, thủ vững như núi. Chỉ cần làm được một trong số đó là có thể giúp Ồ Bảo đứng vững tại nơi này. Cuộc huấn luyện quân sự trước đó chính là để các người đạt được kỷ luật nghiêm minh, rèn luyện ý chí, sau này đạt đến mức độ nào là đứng mà cầu sống hay quỳ mà cầu tồn đều dựa vào chính các vị thôi. Rõ. Tiên sinh. Tiên sinh, đại sự không ổn rồi. Có kẻ địch tấn công. Địch tập kích. Chẳng lẽ là tộc Mị Thị đã phát hiện ra sự hiện diện của chúng ta? Không phải họ, không phải người Sở, là người Tề. Người Tề sao? Đúng vậy. Vừa nãy tôi dẫn người vào thành mua lương thực, lúc đang trên đường quay về thì gặp một nhóm người chúa công của họ tên là Dì Hậu Tiến. Bọn họ vừa gặp chúng tôi đã cướp sạch toàn bộ lương thực. Hậu Tiến? Nơi này là biên giới giữa nước Tề và nước Sở. Hắn có thể tìm đến đây, xem ra cũng là chuyện hợp tình hợp lý. Tiên sinh, vậy chúng ta nên đối phó thế nào đây? Đây chẳng phải là một cơ hội luyện quân tuyệt vời sao? Thông báo cho mọi người, chuẩn bị ngay lập tức, sắp khai chiến rồi. Rõ. Toàn quân nghe lệnh, nghĩ, nghiêm, đằng sau quê, đi đều bước. Khởi bẩm chúa công mật báo gửi về, đã có tin tức của Cao Cảnh. Ta đã khổ công tìm kiếm mấy tháng trời, cuối cùng cũng tìm được ngươi rồi. Cao Cảnh mau nói đi. Mấy ngày trước, có người đã nhìn thấy hắn ở trong thành Trác Lễ. Hắn ở trong thành sao? Nếu hắn ở trong thành, thân phận của chúng ta đặc thù thật sự rất khó đối phó. Xem ra, chỉ còn cách xin Sở Vương ra mặt thôi. Không phải, hắn sống ở chân núi Đa Hồ Trạch. Cái gì? Ha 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 ha. Tốt quá rồi, đúng là trời giúp ta mà. Mau, chuẩn bị binh mã khởi hành ngay lập tức. Lão tử phải tự tay chém đứt thủ cấp của Cao Cảnh. Tuân lệnh. Đừng lo lắng. Hậu bối, ngươi đúng là to gan lớn mật, dám tự ý dẫn binh vào trong lãnh thổ nước Sở. Chuyện này nếu truyền tới tai, Sở Vương không sợ gây ra mâu thuẫn giữa hai nước sao? Chỉ cần ngươi và những kẻ bên cạnh ngươi đều chết hết, thì sẽ chẳng ai biết ta từng tới đây cả. Vậy sao? Ta thừa nhận, ngươi cũng có chút thủ đoạn, không ngờ ngươi có thể chỉ trong vài tháng mà đã lập được một đội quân đội hàng trăm người. Nhưng ta có đến hàng ngàn binh mã, ngươi chỉ với vài trăm người liều mạng cái gì, chứ lấy gì mà đấu với ta. Đáng chết, tại sao trong mắt tên tiểu tử này lại không có chút bất an nào? Chẳng lẽ hắn thực sự có bản lĩnh thắng được ta? Chuyện này tuyệt đối không thể nào. Binh lực của ta gấp mấy lần hắn. Ha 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 ha. Nếu các ngươi cứ trốn tránh không ra quân đội của chúng ta, còn phải tốn chút công sức. Không ngờ các ngươi lại dám chủ động lộ diện Cao Cảnh. Cao Cảnh, ngươi cứ đợi mà xem bọn chúng bị thảm sát đi. Vậy sao? Vẫn còn cố chấp sao? Toàn thể tướng sĩ, giết cho ta. Rõ. Lên. Giết. Chư vị, vì điều gì mà chiến đấu đã không cần phải nói thêm nữa. Sau lưng chúng ta chính là tiên sinh, chúng ta nên làm thế nào đây? Chiến. Chiến. Vậy thì chiến. Chủ công,
Khí thế của bọn họ lại chẳng hề thua kém chúng ta chút nào. Mọi người chuẩn bị. Thủ khiên trắng. Tất cả nghe lệnh, không được lùi lại nửa bước. Sau lưng chúng ta là tiên sinh, là gia đình, là bạn bè, chúng ta quyết không lùi bước. Công. Cái gì? Đánh trả lại cho ta. Thủ. Lũ ngu xuẩn, mau tấn công cho ta. Công. Thủ. Công. Thủ. Công. Chuyện này sao có thể chứ? Mau đánh trả lại cho ta, đánh trả lại cho ta. Chủ công, kỷ luật của bọn chúng và trận pháp đều quá mạnh. Cứ tiếp tục thế này e là chúng ta sẽ thua mất. Khốn kiếp, một lũ ngu xuẩn, đến một đám dân đen cũng không thắng nổi sao á. Tấn công. Hậu Tiến à, rốt cuộc là quân của ngươi không được, hay là vị tướng này không xong đây? Đáng chết, mau nghĩ cách đi, nghĩ cách đi. Mau lên bao vây từ hai phía, bao vây từ hai phía đi. Thủ. Sao có thể như vậy được? Đây rốt cuộc là chiến thuật gì? Chủ công, trình độ binh pháp của cao cảnh này đều vượt xa chúng ta. Mạt tướng thật sự không đối phó nổi. Đồ ngu xuẩn, đến cả một tên hủ nho cũng không bằng, ta nuôi ngươi có ích gì chứ? Tên nhãi con này, chẳng lẽ ngươi có năng lực của quỷ thần sao? Ngài nói gì vậy? Cảnh tôi là đệ tử nho gia vốn luôn kính nhi viễn chi với quỷ thần. Tất cả mọi người nghe lệnh ta yến trùy. Chư vị theo ta giết hắn. Giết, giết, giết. Xông lên. Mau về phòng thủ, phòng thủ. Mau về phòng thủ đi. Sức mạnh quỷ thần này. Bảo vệ ta. Bảo vệ ta, bảo vệ ta. Nhanh. Bảo vệ ta, bảo vệ ta, bảo vệ ta. Đừng có cử động, ai dám động đậy, ta chém chết hắn. Tôi không động, đừng ai động đậy. Ngươi đừng có làm càn, ngươi đứng trước mặt ngươi, đây là cháu của tướng quốc nước Tề đấy. Nếu ngươi giết hắn, các ngươi sẽ không gánh nổi hậu quả đâu. Đúng vậy, cao cảnh. Ta thừa nhận ngươi có chút bản lĩnh. Chú của ta là tướng quốc, nếu ngươi giết ta, ngươi đừng hòng quay lại nước Tề nữa. Ngươi nói gì cơ? Quay lại nước Tề? Sao ngươi chắc chắn là ta muốn quay về chứ? Ta đã điều tra gia tộc ngươi, rồi năm đó cha ngươi vì lễ giáo mà bị giáng làm thứ dân, ông ấy cả đời vất vả. Nuôi ngươi ăn học, chẳng phải là để khôi phục thân phận quý tộc sao? Nếu ngươi giết ta, đừng nói là khôi phục thân phận, ngay cả việc quay về nước Tề cũng chỉ là mơ mộng hão huyền thôi.
Vậy bây giờ ta vẫn có thể quay về sao? Đúng thế, chỉ cần ngươi thả ta ra, ta sẽ bảo chú ta xá tội cho ngươi. Hơn nữa, ngươi học rộng tài cao, ngươi muốn thống lĩnh quân đội hay vào triều làm quan chú ta, đều có thể cho ngươi. Chỉ cần thả ta ra, ngươi sẽ có vinh hoa phú quý hưởng dùng không hết. Nực cười thật. Ta vốn dĩ vô tội. Người có tội ngược lại chính là ngươi. Ta không biết ngươi đang nói gì cả. Còn ở đó mà giá ngốc. Hậu Tiến, ngươi và chú của ngươi, tên tướng quốc đó cấu kết với người Tần mưu đồ dùng việc này để đổi lấy vinh hoa phú quý. Đừng tưởng không ai biết. Nước Tề có những loại sâu mọt như các ngươi. Diệt quốc chỉ là chuyện sớm muộn thôi. Nói bậy bạ, chú ta làm vậy đều là vì sự hưng thịnh vạn đời của nước Tề. Thì dựa vào các ngươi sao? Vậy thì ngươi xuống gặp Diêm Vương mà tiếp tục giấc mộng đẹp của mình đi. Không. Ngươi. Phản bội tổ tiên. Chết cũng không đáng tiếc. Tiên sinh, tôi cũng là bị ép buộc thôi. Chuyện của Hậu Tiến không liên quan gì đến tôi đâu, tiên sinh. Để lại giáp trụ và vũ khí mang theo người của ngươi. Cút khỏi nước Sở ngay. Đó. Cảm ơn tiên sinh. Cảm ơn tiên sinh. Cảm ơn tiên sinh. Cảm ơn tiên sinh. Ha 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 ha. Thắng rồi. Chúng ta thắng rồi. Tiên sinh vạn tuế. Tiên sinh vạn tuế. Tiên sinh vạn tuế. Nào, uống đi nào, nào. Uống đi, cạn ly nào. Nào. Uống đi. Cạn thôi. Được rồi. Đã đến lúc rồi, phải rời đi thôi. Cái gì? Sao thế? Ngươi không nỡ à? Ta biết trí của ngươi không ở nơi này, tâm của ngươi ở nơi xa xôi. Đã nói trước rồi, tìm cho họ một con đường sống. Giờ đã làm được rồi. Đương nhiên là phải rời đi thôi. Hơn nữa, người nhà của ta đều ở nước Hàn. Đương nhiên không thể ở lại đây. Sao thế, ngươi định ở lại à? Cha ta đang ở nước Ngụy. Ngươi không chào tạm biệt họ sao? Thôi, để lại cho họ một bức thư vậy. Anh Cảnh, chúng ta còn quay lại không? Có lẽ vậy. Ngươi cứ thế bỏ mặc mọi người sao? Ta cũng không thể chăm sóc họ cả đời được. Con người ấy mà, cuối cùng vẫn phải dựa vào chính mình thôi. Muội lớn lên rồi cũng thế thôi. Cảnh tiên sinh, xin dừng bước, cảnh tiên sinh. Cảnh tiên sinh ngài định đi đâu vậy? Ngươi nói cho họ biết rồi à? Ra đi không từ biệt không phải thói quen tốt đâu. Cảnh tiên sinh, ngài không thể đi được. Nếu ngài đi rồi, sau này chúng tôi biết làm sao đây? Các người có thể chiến thắng đại quân Hậu Tấn, nghĩa là đã có chỗ đứng rồi. Sau này không cần đến ta nữa đâu. Nhưng thưa tiên sinh, Cuộc vui nào rồi cũng đến lúc tàn. Đừng giữ ta lại nữa. cảnh tiên sinh đại ân đại đức của ngài đối với chúng tôi mãi mãi không quên. Ô Hà, ngươi có tài cầm quân. Sau này vạn lần không được lơ là. Ta sẽ còn quay lại thăm các ngươi. Thưa vị. Hẹn ngày gặp lại. Tạm biệt. Tiên sinh đi thông thả.
Tiên sinh, làm ơn cho chúng tôi miếng ăn. Chúng tôi đã lâu không được ăn gì rồi. Đây, cầm lấy. Cảm ơn tiên sinh. Cảm ơn tiên sinh. Tiên sinh quả là người tốt. Cảm ơn tiên sinh. Ngài cứu được đám người ô hà, nhưng dân tị nạn trong thiên hạ nhiều thế này, liệu Ngài có cứu hết được từng người không? Tôi không có ý mỉa mai Ngài. Chỉ là việc này quá khó khăn, ngay cả cha tôi cũng chưa từng nghĩ đến. Loạn thế, đẩy người vào chỗ chết, chỉ có cứu dân khỏi cảnh lầm than mới dẹp tan được sự tàn bạo này thôi. Cái gì? Nếu muốn thiên hạ thái bình, chỉ có cách thống nhất lục quốc thu Giang Sơn về một mối.